Sorry about that. We're on slide 1472 of the Earth Store Sutra. Ở tấm 1472 của Kinh Địa Tạng. Okay. We're talking about the dharmas, the special dharmas that Bodhisattvas practice, utilize to protect their good roots, to protect their blessings, to protect their assets. Đang bàn về những cái pháp những ngài Bồ Tát biết dùng để mà bảo tồn những cái phước, cái vốn phước của mình để không có mất. Very important. It's just as important to learn not to lose what you have than to make new ones. Cái chuyện mà mình phải cần bảo tồn những cái mình đã có rồi, không làm nó mất, nó cũng quan trọng, không kém gì mà làm phước mới hết. Okay. First of all, let me make a comment. Xin nói cho quý vị, xin nói bàn một cái chuyện hơi ngoài đề một tí. Okay. Please keep in mind that Mahayana, the kind of Mahayana we practice, is all-embracing. Xin quý vị nhớ cái chuyện này. Cái pháp Đại Thừa chúng ta tu là cái pháp mà nó bao dung, nó bao dung hết tất cả. Meaning that you should feel free to take and use whatever you find useful to you. You don't need to be the same like everyone else. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là quý vị mà thấy cái gì xài được thì tự nhiên mà xài, không cần phải giống người khác. For example, I have for the last 4 years now, someone who's been coming to the temple and to other places as well with me, and they just want to learn to meditate or recite the Buddha's name, but never felt urged to take refuge or to do anything that the Buddhists do. Như có 4 năm có người học trò tôi tới đây đi theo tôi học là muốn học thiền, học niệm Phật này nọ thôi, nghe giảng nói pháp vậy thôi chứ còn không muốn thành Phật tử. And he made tremendous progress. Như vậy mà tiến bộ rất là lớn nào. Okay. Just to tell you that each person's different. Mahayana is very forgiving, very open-minded. We don't force you to do anything you do not like to do yourself. Okay. Cái Phật pháp mình đang tu đây là một cái pháp mà nó thoải mái, nó không bắt quý vị làm cái gì mà quý vị không thích làm hết. Okay, you do everything on your own volition, from your own free will. No one is forcing you to do anything that you do not feel like doing. Cái Phật pháp mình đang tu này là cái Phật pháp mà mạnh ai nấy tu. Ai muốn tu được gì thì cứ tu đấy, không bắt quý vị làm theo cái này làm theo cái nọ hết. For example, also another example I have is I was teaching Chan 4 years ago. Như 4 năm trước tôi dạy là thiền. I rented a rec room at a park in Lakewood. Hồi đó tôi mướn một cái phòng ở cái park ở Lakewood to teach meditation on Saturday morning. Sáng thứ Bảy đi dạy thiền, tới đó dạy thiền. So about 15-20 people will show up every Saturday morning. Thường khoảng chừng 10 mấy người, 20 người tới đó buổi sáng thứ Bảy. And there's a lady Caucasian lady who showed up, and she enjoyed the meditation. Didn't like the meditation that much, but she enjoyed the Dharma talk after the 1 hour sit. Thì có một cái bà người da trắng đó, bà tới thích tới tu là tại thích sao? Tại bà thiệt ra bà cũng thích thiền lắm, tại ngồi thiền đau chân bà không thích thế nào. She hated the fact that the way we teach meditation, we make you sit when crossed with your legs crossed, and it bothers her because it hurts too much. She has bigger legs. That do not bend easily. She's in her 60s as well. So she hated meditating. But then she would come early enough so that she would meditate a little bit, and then she enjoyed the Dharma talk.
Thì cái bà đó, bà tới sớm, tại vì có mấy người bạn đó, thì bà tới để ngồi chung với bạn chơi vậy thôi, chứ còn bà không thích ngồi thiền, tại ngồi thiền chân nó đau á. Nhưng đều cũng chịu khó tới sớm, có bạn bè đó nói chuyện. Xong rồi bà thích nhất là ngồi nghe pháp buổi sáng thôi. And then since we on an hourly schedule, so I have to get out of there by 11, otherwise they charge me extra. But she would rarely miss. She would miss about 1 or 2 lectures. That's it. The entire time I was there. Thành tới đó cả mấy tháng, bà chỉ mất 1-2 buổi thôi. And then we moved on to another place where we started doing the Buddha recitation. Less meditation, more reciting in Buddha's name. Sau này có chỗ tôi bắt đầu dạy niệm Phật. Now we started having to bow to the Buddhas. Bây giờ niệm Phật là phải lạy Phật. Okay. So she told me that I like meditation. I liked your Dharma talk, but I'm not sure I like this Buddhist thing here. Okay, so can I come? And I don't have to bow to the Buddhas. Thì bà mới nói với tôi, bà nói là tôi thích mấy cái lời giảng của thầy, thích thiền tí xíu, thích những cái lời giảng của thầy hơn, nghe lời giảng thầy tôi thích lắm. Nhưng tôi không thích cái chuyện Phật tử, tôi không tin vào cái tôn giáo lắm. Thành ra tôi có thể tới, thầy có cho phép tôi tới, mà tôi không cần lạy Phật được không? You know what I said? I said, of course. Nói đương nhiên rồi, có quyền tới. Không đâu cần lạy đâu. You don't have to bow. No one forces you to bow. I don't force you. I don't force people to bow. Even the Buddhists, they don't like to bow. They don't have to bow. It's not a big deal to me. Tôi nói tính tôi là vậy đó. Tôi không bao giờ ép ta làm gì hết đó. Muốn lạy thì lạy, muốn lạy được không sao. And it turns out that she felt out of place. Trong một thời gian cái bà khó chịu, bà nói là người ta lạy hết rồi, bà không lạy, bà có vẻ ngượng. So what I'm telling you is that it's all in your mind. You don't feel like doing anything, just don't do it. You do not have to do anything you don't feel like doing. Nhớ cái vị, nhớ vậy đó, nhắc cái vị đó. Người ta không thích làm gì đừng có làm, không sao hết đó. And in particular, do not judge people because they don't like to do it. Đừng có chỉ trích người ta hoặc là chê bai người ta tại người ta không làm như mình. Okay? The Buddhism we practice is very open-minded. You do as you please. We don't ask Charlie to bow to the Buddhas. Chẳng như mà để con chó nó vào trong cái Phật điện, mà đâu có bắt con chó lại Phật đâu. Okay? So why would we force people to bow to the Buddhas? Even if we don't force a dog to bow to the Buddhas. Okay? So keep an open mind. You can do as you please. You can use whatever you can get out of the Dharma we have to offer. And don't do anything you don't feel like doing. Nhắc lại cái vị, muốn làm gì làm, không cần phải nhất thiết phải làm, phải bị gò bó. Okay, any questions or comments? All right, going back to the point here, Bodhisattva, the superior beings, they know it's important to protect the assets. Họ biết những cái vị Bồ Tát này là những cái người có trí huệ, họ hiểu sự quan trọng của cái bảo vệ cái tài sản của mình, của cải của mình. Okay, and therefore they use 4 of these dharmas to not lose their wealth. Thành ra họ dùng 4 cái pháp này để mà họ không bị mất mát những cái vốn của họ đã có sẵn. Okay, the first one is that they do not look at others' flaws. Thứ nhất, nhắc lại, tại mình đã nghỉ mấy tuần rồi. 2 tuần rồi. First, thành ra cái pháp đầu tiên hết đó là họ không có nhìn cái lỗi người khác. Okay, again, it means that they do not criticize others people's deficiencies. Nhắc lại, 2 tuần trước tôi giảng sơ rồi. Cái này có nghĩa cái điều thứ nhất á, nếu như mình không nhìn tới lỗi người khác, không có nghĩa là mình không thấy lỗi người khác. Chỉ có nghĩa là mình thấy lỗi người khác, mình im lặng. Mình thấy lỗi người khác để mình tự suy nghĩ
mình có lỗi như vậy hay không. When you see other people at fault, you do not criticize them. You see them and you use that to ponder and do introspection. Reflect on yourself. Whether you have the same flaw or not. Okay. Thành thấy người ta sai thì mình tự xét lấy, chứ không phải mình phán xét người ta, không phải là mình phê bình người ta. Okay? Any questions? Okay, number 2. We talked about this extensively 2 weeks ago, at least for an hour, and text violent disagrees with the fact that you cannot see people's flaws among other people, right? Were that you or someone else? I don't know what you're talking about. Okay, never mind. Okay, 2 tuần trước cả qua cả lại cái điều thứ nhất là không có nhìn lỗi người ta. Okay. The point here I need to stress to all of you is that do not talk about other people's flaws. Gossip about other people's flaws. Các tôi nhắc cái vị như vậy là cái thói quen của người thế tục là chuyên môn bàn cái chuyện sơ sót của người khác. Okay? It's very counterproductive. It's a lot, and you create a lot of damages. Cái vị làm như vậy tạo rất nhiều nghiệp và tạo nhiều tai hại lắm. Because right here, the point right here, very first point, you do that kind of gossiping, you lose a lot of your wealth because you're creating offenses. Thành ra cái này, chỗ này nói cho quý vị biết, nhắc lại quý vị biết, nếu như quý vị mà chuyên môn đi nói xấu người khác, hay bàn cái lỗi người khác á, okay, thì quý vị đã lộ vốn dễ sợ lắm, mất mát rất nhiều cái tài sản quý vị. Okay, is that clear, Janice? Okay, very good. And this is what the office people do. It seems like it's otherwise you don't fit in. Number 2, towards angry people, you always practice kindness. Thứ nhì, đối với những cái người mà chuyên môn nổi giận hay thường hay nổi giận thì mình tu hành cái pháp cái tâm từ. Okay, what does it mean? Nghĩa là sao? You know any people who gets angry pretty easily? Có vị có quen ai mà chuyên dễ nổi giận không? 入境你认识这种的人吗？ Huh? 老师，这一点呢，就是说看到那些经常要发脾气、经常发怒的人，我们呢除了要修慈悲心以外呢，还有忍耐。对。还有忍耐。对。那么慢慢呢，我们的慈悲心起来了。对。那就问题可以解决。对，说得很好，说得很好。She says that, see, this woman here is appreciating the Dharma more than you think. Cái bà này, bà càng ngày bà mừng, nhưng bà càng ngày có cái phát cái huệ ra. Okay. Là bà nói, bà cho một cái phương pháp để mà trong cái ý nghĩa của cái câu này. This is what it really, she gets it totally. She says that when you see angry people, which virtually everyone you see, most people you see are angry. Right, Joseph? You ever get angry, my young man? Very often, right? Okay. Does your mother ever get angry? How about daddy? How about auntie? Everyone, you know, gets angry at you, right? Yeah. Except for me. Right? I never got angry at you. Not yet. Nod your head. No, nod your head. He's very sensitive. When he knows I'm joking, he doesn't bite. But when he knows I'm serious, he responds. It's just fascinating. His voice is just so sensitive, so sharp. Nhỏ nó nhảy dễ sợ lắm. Nếu mà tôi mà đối xử nó một cách thành thật mà lễ phép á, mà đàng hoàng thì nó hưởng ứng ngay. Còn nếu tôi đùa với nó là nó không có chịu đâu.
people get angry. Many people often get angry. Okay, người ta phần lớn người ta ai cũng nổi giận hết. Rất nhiều người chuyện nổi giận là chuyện thông thường lắm. And what Ru Ching says that when you see angry people, of course it's unpleasant. Thì thứ nhất quý vị phải hiểu rằng khi gặp cái người nổi giận á, người đang cáu kỉnh á, cái phản ứng đầu tiên của mình á, là trước hết mình là gì? Mình khó chịu. The first reaction you have is unpleasant, right? This person, and you say there's a form of natural rejection of that person. You say, you're unpleasant. I don't want to be with you. I don't want to be near you. Cái phản ứng đầu tiên của mình là mình muốn ruồng bỏ người ta. Cái người đó mình không thích. Right? Is that how you feel? Am I correct? Or you have a different reaction? Hoặc cái gì có cái phản ứng khác? We form a judgment and we reject angry people. Phần lớn khi mình thấy người ta giận, nóng, nổi giận, cáu kỉnh á, thì mình khó chịu. Tức mình phán xét người ta, xong rồi mình ruồng bỏ người ta. Okay. And what Ru Ching says is that instead of doing that, cái đó là that's your first natural reaction. Cái đó là cái phản ứng đầu tiên tự động của mình. Mình nên làm á, thì mình nên kiên nhẫn. What she says is what we ought to be doing is to be patient. Yes, we pass judgment. Thứ nhất, mình đã phán xét người ta, mình chê người ta rồi, đúng không? Mình chê bai người ta, mình khó chịu rồi. That's a natural reaction. But the first thing we ought to be doing action-wise is nothing. Bà nói là cái việc cái đó cái tâm mình nó phán xét là chuyện tự nhiên rồi. Nhưng điều cái chuyện mình làm đầu tiên nên là chuyện gì? Không làm gì hết. Mới gọi là kiên nhẫn. That is the beginning of patience. Is that clear? Patience means that you endure it. You don't run away. Kiên nhẫn nghĩa là sao? Kiên nhẫn có nghĩa là mình đứng đó mình chịu trận. Mình đừng có chê bai người ta, đừng có ruồng bỏ người ta, mình đừng có chỉ trích người ta. Mình đứng đó, mình chịu trận. Nếu không chịu trận thì là không phải là kiên nhẫn. If you refuse to endure it, you refuse to confront it, if you choose to run away from it, then you have no patience whatsoever. You're not practicing any patience. You're not practicing patience. Nếu quý vị làm như vậy là quý vị hoàn toàn không có kiên nhẫn hết, và quý vị không tu pháp nhẫn ở đó. Patience requires you to do things that you do not like to do. Kiên nhẫn có nghĩa mình làm cái chuyện mình thích làm. Okay? So the first thing you need to do, as Ru Ching puts it, you need to be patient. It has to be, that is important for you to understand that first step. Cái chuyện đầu tiên quý vị phải hiểu cái sự quan trọng ở đó là quý vị phải làm cái việc đầu tiên là phải chịu nhẫn. Cái tâm mình nó khó chịu dễ sợ, mình muốn bỏ đi, mình muốn chê bai người ta, muốn ruồng bỏ người ta, nên mình không có làm. Đứng đó mình chịu trận. So you know you want to reject that person. You know you want to get far away as quickly as possible, and yet you're not doing it. That is called patience. Okay? Cái đó gọi là nhẫn. Then the next thing to do is find a way to bring forth the mind of kindness. Cái chuyện thứ nhì cần làm là quý vị phải phát cái tâm bi, cái tâm từ. Okay? Any questions? And this is what Bodhisattvas do. Đây là cái mà những vị Bồ Tát làm. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Mình tránh cái để mà đừng cho nó bị bức quá mà nó vỡ ra không đây. He says, question. He says, what if you can't stand it anymore? Is it okay to get away? Otherwise, you might do something you regret later. I never had that problem.
Yeah. Yes. The answer to this question is yes, of course. It's good to get away. You're avoiding a really bad situation to get away. But the comment I was going to make, see, this is great in theory. Towards anger, people always practice kindness and all that. But there's a lot of small judgments you have to make in the situation. Mm-hmm. It depends on what is the degree of anger, and also what is the manifestation of the anger Yeah. you have to put up with. Like anger escalates to violence ultimately. Yeah. It gets out of control. Yeah. So you have to deal with it. You can't, when somebody's getting ready to just like punch you in the face or strike you with something, you can't be thinking, oh, I'm going to be kind to this person. You got to find ways to get around, to avoid the disaster. Then you can be kind to the man. Okay. A lot of small judgments you have to make. That's not as simple as it sounds. That's what you're saying. As it sounds. Okay. Ông nói là ông trả lời á, thứ nhất ông trả lời nói là nếu như mà chịu đựng nổi nữa thì nên rút lui thời gian. Thì cái đó là cái chuyện nên làm, cái đàng hoàng, cái chuyện có thể làm được. Rồi ông trả lời thêm nữa nói là cái chuyện mà không nhiều khi mà mình nói cái phần mà nói và mình phát cái từ tâm đó thì nó không có dễ đâu, tại vì tùy với trường hợp, có chẳng như trường hợp mà người ta giận mình, người ta hung tợn vậy, ta hung bạo, tôi muốn hại mình, tôi muốn giết mình, tôi muốn đánh cho mình, làm sao mình phát cái từ tâm được? Ok, mình phải lo bảo vệ mình trước chứ. What do you think? Yes, Janice. What happens if people are trying to harm you? You think people are trying to harm you? What do you do then? Fight back. You bite, right? It's no more kindness. Mọi người khác tôi nói vậy, bây giờ người ta giận mình sao, ta sắp hại mình, tôi hỏi cô làm gì, cô nói đương nhiên con cắn lại. Okay, better you bite them than they bite you, right? Nên là harm you. Chẳng thà mình cắn họ còn hơn là họ để cho họ hại mình. Is that how you feel about it? What about the rest of you Buddhists? Yes, or non-Buddhists? Yes. At a certain point, it's even practicing kindness, like to shoot somebody in the leg instead of shoot them in the head. You know, like they have to be stopped. Mm-hmm. That's kinder to like just disable them rather than kill them. Ông nói chẳng hạn như có nhiều trường hợp, nhiều khi thay vì mình bắn nó trên đầu á, mình bắn nó chân nó để chặn nó lại. Okay, so and then you buy him a artificial limb, right? Is that okay to shoot him in the foot instead of shooting in the head? Thay vì có được không? Có quyền bắn nó chân không, Kim? Cần mình bắn nó chân được không? Thay vì bắn nó đầu được không? What do you think? Is it reasonable? Huh? Well, to protect is very reasonable, but what about the rest of you women who abhor violence? I'm just making suggestive question. Cái gì nghĩ sao? Yeah. Bắn chân được không? Dạ. 对。好。怕他不小心的时候拿那个刀去砍他的先生，那么等到这样子的时候，他一直一边忍耐一边在看那个刀，对收起来。结果过了几年的时候，他平定下来了。但那天就是我一个那个表弟妹，那么他就跟我讲，我说：“那你这样子你要忏悔吧，你那时候虽然没有把那个刀刺你先生，不过你已经中了那个恶果子了，你要忏悔，你要经常忏悔。”他就进那个什么那个柬埔寨的那个寺庙，他经常去听道，所以我叫他忏悔。过了几年的时候，他的心呢平静下来，现在很好。很好啊，很好的故事，很好的故事啊。
The Chinese have a very good story. I translate for you. She says that she is a couple. 这个真实的故事嘛。Dạo đi đi dạo đi. Bà này có một cái người họ hàng, cặp vợ chồng này, cái bà vợ với ông chồng hai chuyên môn cãi nhau. So she has some relatives who the couple here who are constantly fighting each other. Okay, and the woman, cái người đàn bà, she got yelled at by the husband and she couldn't take it anymore. Mỗi lần mà ông chồng mà mắng bà vợ, mà bà vợ chịu đựng rồi, bà điên tiết lên. You know what she does? She made sure she go to the kitchen and she hit all the knives, put them out of the way. Mỗi lần mà như vậy là bà đi giấu mấy con dao hết. Dao phày này, dao you know, all the sorts of the cleavers, the meat cleavers, and the boners, you know, all those different knives. She put them all the way. Okay, bà chừng mà giấu mấy con dao. And that's what she did. She said, I you know, because I knew that if I could find a knife, my husband would be in big trouble. Thì bà biết rằng bà thú tụi bà nói là nếu như mà tôi kiếm được con dao nào, lúc mà ổng chửi tôi giận như vậy, chắc chắn là ông chuyện không tốt nó xảy ra. So eventually, and then she was told that she should repent, because at least even though she did not act physically on that, but actually she thought about acting. Okay. Xong có người mới khuyên cái bà vợ nó là nên sám hối đi, tại vì mặc dầu không có cái hành động với cái thân, đều cái tâm là muốn làm như vậy, tội nó cũng nặng lắm, không phải là nhẹ đâu. Thành nó tới chùa, bà sám hối. So she went to this temple and repented on those mind offenses. Cái đó là tội, gọi là tâm nghiệp. Okay? Cái ý mình muốn hại, cái thân mình chưa hại, cái ý mình hại, phải sám hối cái đó luôn. So repented, and after a few years, she calmed down and the problem went away. Okay. Sau vài năm rồi kiên nhẫn như vậy, bỗng nhiên nó biến, cái cơn giận nó biến mất. Very good story. Very nice. Is that you? Is it you? Truly you or yours? 是你吗？是你啊。我两个先生哦，感情都很好，不过他很早他就走掉了，留下我自己一个人。我整天想他们就对了，没有吵架。Okay. All right. So going back to the anger. Problem resolved. See, women do get violent as well, more violent than I had previously thought them capable of. So is it okay? Is it okay to act violently to stop, to protect yourself? Thành cái vấn đề như vậy, trở lại vấn đề chính là nếu như mình cãi lộn với nhau, mình giận nhau, thì mình sợ bị thương, mình sợ bị hại, thì mình có quyền hại người ta trước không? Để cản người ta không có hại mình được không? Is that okay? Yes. Try to keep it to the minimum, whatever the minimum is. Or whatever the minimum is, it will stop the situation. Somebody's out of control. But what if the husband sues, what your wife sues you for shooting her in the foot? Well, that would be, it's already an extreme situation. You would never shoot somebody unless they're actually like attacking you with a knife or a baseball bat or something like that. Cái vì nghĩ sao? Bây giờ mình không cản người ta, mình không chặt chân người ta, không bắn người ta tới giết mình, sao bây giờ? Kim Điền, sao bây giờ? She doesn't have this problem, Kim, and that's why I ask her. Use her imagination. Sao bây giờ? Người tới, bởi vì aren't you glad you're single? You have this problem. When two people get together, they will fight.
It's a fact of life. Thường hai người mà đi gặp nhau gần nhau là sẽ có chuyện không có đồng ý với nhau, là sẽ cãi vã. Okay? It's just the way it is. I have to disagree with you. It's so non-Buddhist. You're not Buddhist, that's why I don't blame you. The Buddhists would never do that. Maybe Darwin sees the way, what she's doing. You're going to get convicted of something. I'm not talking between us. Tôi không đồng ý. Tôi nói là cái này là cái mà bắn người ta, hãm hại người ta là cái chuyện mà cái người Phật tử không bao giờ làm hết. The Buddhists would never do that. The Buddhists, those who understand Buddhism, cái người mà hiểu Phật giáo không bao giờ làm cái chuyện này. The best way to protect yourself is recite the Buddha's name or the Bodhisattva's name. Quý vị muốn tự bảo vệ lấy, thay vì hại người ta, mình niệm hồng danh của Phật, hồng danh của Bồ Tát. And you'd be amazed how that energy, the Buddha's energy or the Bodhisattva's energy can dispel the anger in the other person. You'll be amazed. Okay? With faith, not half-heartedly. You recite half-heartedly, it ain't gonna work. If they go like this, and you're faced with a knife, about to chop your head off, and you recite the Buddha's name at that moment, that's when it counts. Okay? It's called sincerity. You don't say, hey Buddha, what are you waiting for? It ain't gonna work. Okay? You're not that important. Okay? Quý vị lúc mà gặp nguy hiểm, thanh tâm mà niệm hồng danh Phật Bồ Tát sẽ được giúp. Không có gì phải lo hết. Is it clear? It's all a matter of faith. The more faith you have, the more help you receive. Thành ra nếu quý vị mà thành tâm chừng nào thì cần được giúp đỡ nhiều chừng đấy. Alright? Any questions about the violent thing? You're wrong. You've been here for a few years now. You still don't understand. Why don't we want to protect ourselves? Tại sao mình không muốn mình bảo vệ thân thể mình, tự bảo vệ bằng cách là mình hại người khác? Because you're creating offenses. There's no such a thing as a self-defense by harming others. There's no such a thing. Người Phật tử, người hiểu đạo Phật không bao giờ tự bảo vệ mình bằng cách mình hại người khác hết. You never protect yourself at the expense of someone else. Never. It's not self-protection. In Buddhism, tại trong cái Phật giáo, why? There's a cause and effect. If you harm someone else, in the guise of protection, in the future you'll be harmed yourself. It's no protection at all in the long haul. You harm others. You eventually get harmed yourself. Tại vì theo cái luật nhân quả của Phật giáo mình cứ nói ngày hôm nay mình phải bảo vệ cho mình, phải bắn người ta, nhưng thôi người ta hại mình. Okay? Thì trong tương lai mình tạo cái quả đó, tạo cái nhân đó, trong tương lai mình nhận cái quả là mình sẽ bị hại lại. Ta nói thiệt ra mình nghĩ ngày hôm nay mình bảo vệ cho mình thì trong tương lai mình sẽ bị hại. Thành không có bảo vệ gì hết. So in essence, in the long haul, there's no self-protection at all. Okay? You're only trading injuries. You harm that person right now, you harm your wife right now. In the future, she harm you back. Because you owe her that. Thành ra ngày hôm nay mình hại chồng mình okay? Tại mình tự bảo vệ lấy thì trong tương lai chồng mình sẽ hại mình lại. Mình chịu thôi. Thành không có bảo vệ gì được hết. The best way again to protect yourself is to recite the Buddha's name or One Yin's name. Thành quý vị tốt nhất, quý vị mà muốn nguy hiểm, đang bị nguy hiểm, muốn cầu cứu, muốn bảo vệ thì tốt nhất là niệm Phật hoặc là niệm Bồ Tát. Is that clear? Yes. 老师，那如果互相忍耐，一直忍耐到这一世完了，那么下一世的时候会不会相欠？下一世什么？忍耐下去了，不要有事情发生了，一直忍耐到这一世完了，全部都完了，那下一世的时候两个人会不会有相欠？相什么？相欠。相见。欠下来。
Oh, they owe each other. No. 没有，不会的。啊。我记得那天我也跟他这么讲，我说你们要离，如果离得了的时候就离，离不了的时候就要忍耐，忍到这里是完的，可能不会相欠，是我自己跟他讲而已，我都不敢确定。It's about paying off your debts. They angry you because you are some cause and effect. If you pay off that anger debt, then it's no longer it gets resolved. Okay? Hỏi là chẳng hạn như mình nhẫn nại với nhau, rồi mình lần sau mà mình nhẫn nại với nhau tới lúc mà mình hết giận rồi thì lần sau còn nợ gì nữa. Nó tùy khi mình trả hết rồi thì sau mình không nợ nữa. Còn nếu mình chưa trả xong thì sau nó sẽ giận tiếp. So the question is if you endure it until everything calms down. Is it paid off? I say it depends. Maybe next time around, you still, if you paid off the debt, the anger debt you owe the other person is paid off, then it's gone. But it's not paid off yet, then you have to continue to pay. Okay? All right. Question. The question is, oh, that's why RJ is here today. He's working out there, huh? He's not like, yeah. Is RJ and Randy working outside? And Ước as well? All three of them? Poor RJ. He only comes here to work. That's good. You can hear the lecture? No, they're not here. And they're not listening to my lecture. Trust me. That's the last thing they want to do is listen to my lecture while working. So, first of all, endurance, we're still talking about enduring the anger. Okay? Mình vẫn đang về cái chuyện người ta đang giận. Mình nhẫn nại bằng cách nào? Sometimes we cannot endure it. Then, okay, the fact of the matter is, since you brought it up, it's not that easy. Sự thật là như vậy nè. Mình nhẫn nại cái giận người ta nó khó dễ sợ lắm. Because it's like you're itching, you're burning inside, you feel like hitting, just... Tại vì nó khó hơn cái vị tưởng tượng đâu. Tại vì lúc người ta giận mình khó chịu dễ sợ lắm. It's unbearable. Okay? And that's why it's called patience. Patience means that you bear it till you don't normally can. And then you give up. Sự thật là như vậy nè. Quý vị muốn nhận á, là có nghĩa là quý vị chịu đựng tới hết sức thôi. Xong mình bỏ cuộc, mình chịu thua. You shoot that person like Tex would do. Quý vị chịu đựng tới đến khúc mà lúc mình hết sức rồi thì quý vị có thể như ông này, ông bắn người khác. Okay. Hoặc là quý vị khôn hơn thì niệm Bồ Tát. If you're smarter, you would recite the Buddha's name when you reach that point. Hoặc là quý vị mà khéo hơn một tí thì biết niệm Phật, niệm Bồ Tát. Lúc mà tới cái lúc mình chịu không nổi rồi đó, mình niệm Phật, niệm Bồ Tát. Okay. Then you're able to endure a little bit longer. Nên làm như vậy sẽ nhẫn được thêm một tí nữa. Okay? And let me tell you, I have bad news for you. You can do it for so long and then you can't endure it anymore. Thì sự thật là như vậy này, quý vị có tiếp tục làm được vài lần thôi. Lần thứ 3, lần thứ 4 là chịu không hết nổi nữa. Nó vậy ghét quá đi, cái ổng vậy ghét quá, phải giọng một cái chứ còn không cách nào mà chịu đựng nữa. You can't take that guy anymore. You just feel like I mean, you pay any price just that for that privilege. You know what I'm talking about, right? All of you know what I'm talking about, right? Quý vị biết ta nói ha, you've been there, right? I've been there. It just would feel so good. Lúc đó mình sướng dễ sợ, mình phải làm lúc đó nó đã dễ sợ. Even one of the best experiences in life is to be able to hit that person you hate so much. Lúc đó mình đánh được mình sướng dễ sợ lắm, sung sướng không thể tưởng được. Okay? That's when you back off. Lúc đó mình phải tự dạy mình rút lui. Why you want to teach yourself to withdraw? Because
you convince yourself before you ever reach that point. Tại vì quý vị tự thuyết phục lấy trước khi quý vị tới cái điểm đó, quý biết rằng có lúc nào đó mình sẽ mất cái tự chủ đi, mình sẽ tạo nghiệp. Because you convince yourself that at some point in time, some point in your life, you reach a point of no return where you are prepared to commit offenses, pretty grave offenses. Like you heard the stories of a guy taking a gun and shooting in the TV set, right? Yeah. A lot of people do that. Yeah. Hoặc có người đàn ông, quý vị nghe kể chuyện người đàn ông ta chịu rồi ta lấy cái súng ta bắn vào cái tivi đó, chuyện thông thường đó. It's very pretty common where I came from. Chuyện mà cái chỗ mà tôi tới, chứ người ta làm như vậy. At least I used to do that. You get to the point where you cannot take it anymore, then you convince yourself that to indulge in that would be sheer stupidity. Quý vị trước khi mà tới cái điểm đó phải tự nhớ rằng, phải tự dạy chúng ta rằng là nếu quý vị làm cái hành động đó như vậy là một hành động hoàn toàn ngu si. You will hurt yourself. Quý vị sẽ tự hại lấy. Thay vì mình có hành động ngu si như vậy, mình rút lui, mình chịu thua đi. Instead of committing a stupid act, you withdraw. You admit you admit defeat. Mình chịu thua, mình công nhận là mình thua. Mình muốn hại. Remember the psychology behind this. Nhớ cái tâm lý ở sau này. Tại sao mình muốn bắn người ta, muốn hại người ta? Because you're not willing to lose. That's why you prepare the harm. It's not self-protection, my friend. You hate to lose. That's the bottom line. Quý vị phải nhớ như vậy nè. Quý vị lúc đó mà quý vị muốn sẵn sàng lấy cái dao mà xẻo ta một cái, chém ta một cái là tại vì quý vị không phải là quý vị muốn bảo vệ đâu. Tại vì quý vị không muốn thua. Questions or comments? Agree or disagree? You hate to lose. You refuse to lose. That's why you prepare to shoot at someone. And that's when you have to program yourself at that point in time. Admit defeat. Back off. Thành cái này là cái khôn ngoan. Cái việc học cái pháp khôn ngoan. Mình biết một ngày nào đó mình tới cái trình độ mức đó rồi là mình nhất định không chịu thua. Lúc đó mình khôn, lúc đó mình còn một tí trí huệ mà nói thôi thì chịu thua đi. Cái chịu thua này mình mới thắng được. If you admit defeat then, that's when you begin to win. If you commit a stupid act, you lose big time. Tại lúc mà quý vị còn đủ tí sáng suốt để mà nhường á, thì quý vị đang thắng. Còn quý vị không nhường á, là quý vị thua rõ ràng, thua xỉn luôn. Is it clear? You have to be prepared for that. You cannot get to that point and say, what do I do now? Do I call Master Dùng Hóa, see what he has to say? Even if you call me then, I cannot help you. You have to program yourself first right now. Cái này đừng có đợi lúc đó mới tính toán. Lúc này quý vị phải tự thuyết phục ngay bây giờ. You have to program yourself right now. This is where education comes in. This is where training comes in. Bởi vì mình cần có sự giáo dục ở chỗ đó. Mình dạy cho, mình sửa soạn cho những cái trường hợp như vậy. Để mình không có làm cái lỗi lầm mà mình chạy không được, mình thoát không được. Education is to tell you, give you the knowledge. Training is to give you the knowledge to confront the situation that will not give you the kind of trouble you cannot recover from. You have a hard time recovering from. Cái sự giáo dục, cái sự huấn luyện là giúp quý vị sửa soạn cho những cái trường hợp như vậy. Mà nếu quý vị mà làm lỗi lầm thì sẽ bị tai họa rất là lớn. Is it clear? So it's pre-programming. Phải nhớ ngày hôm nay, nhớ là chừng nào lúc mà giận quá rồi mình chịu thua, cái đó mới thắng được. That's the ultimate victory by admitting defeat. At that point, you temporarily lose, but you win in a long haul. Mình mặc dầu mình chịu thua lúc đó thôi, nhưng trong lâu dài mình sẽ thắng. Is it clear? Thành ra, so let me tell you, the actual practice of enduring the anger, thành cái pháp mà để quý vị nhẫn cái giận người ta, is many is iterative. Nó có nhiều lần lắm.
You can endure for so long, and then you say, I quit. I cannot take this anymore. You walk away. Thằng quý vị phải nhớ như vậy. Lần đầu tiên hết á, xin lỗi quý vị có thể chịu đựng tới một mức nào đó thôi. Chịu đựng hết nổi rồi. Không cách nào mình Phật với Bồ Tát nào mà niệm hồng danh người nào cũng chịu hết nổi rồi. Okay? You can decide all the Buddhas and Bodhisattvas you want, but you can't take it anymore. That's when the final step is the final stop for you is to back off. That's all you can do. That's the smartest thing you can do. Thành niệm Phật Bồ Tát nó đến mức nào đó nữa, nó vẫn giận như thế, mình điên tiếp tới nơi rồi. Lúc đó là mình phải có một cái phương pháp cuối cùng để mình chịu thua. Be prepared to admit defeat. Okay? Thành mình chịu thua. Okay? And let me describe it to you because Ru Ching didn't go into the details. Tôi giảng cái pháp này cho rõ ràng. Tại hồi nãy cái bà nhập thanh này, bà không có giảng rõ ràng cho quý vị. You lose. Mình chấp nhận mình thua. And then you even take a better step. Cái đó là một người quý vị mà chấp nhận thua, tôi coi quý vị là một người phi thường rồi. If you're able to admit defeat at that point in time, I look at you as an extraordinary person. Nếu quý vị có đủ cái sáng suốt lúc đó mà chịu thua đó, tôi phục quý vị. Okay? Và muốn tôi phục hơn nữa, if you want me to impress me further, this is what you do. Okay? You do not justify yourself. You do not make excuses. Quý vị đừng có bào chữa. Đừng có muốn người ta bớt giận. Don't try to make the other person less angry at you. Endure the same anger again. Đừng có làm gì hết á. Chấp nhận cái giận người ta lại. Đừng có sợ. You're not fearful the anger. You want to face the same anger again. Muốn thấy người ta giận như vậy lại một lần nữa cho mình. And then you endure a little bit further. And then you give up. Okay? You hear me? Nghe rõ ràng không? Lần thứ nhì, lần này mình chịu đựng hơn một tí nữa. Xong mình chịu thua. And you keep on expanding yourself like that. Longer and longer and longer and longer. That's called patience. That's how you become patient. Patient is an iterative process. It doesn't happen overnight. It takes repetitions for you to build up your stamina, your patient stamina. Lần sau mình chịu đựng hơn một tí nữa, mình chịu thua. Lần sau chịu đựng thêm một tí nữa, mình chịu thua. Lần sau chịu đựng thêm tí nữa, mình chịu thua. Cái đó là cái nhẫn. Chứ quý vị tưởng tượng quý vị có nghe tôi giảng xong nó ông thầy giảng nhẫn hay quá, tôi biết nhẫn là gì. Tôi cam đoan quý vị nhẫn không nổi đâu. Cái nhẫn là cái mà mình phát triển từ từ từng bước từng lần như vậy. Chứ không phải nhẫn bỗng nhiên nghe giảng nhẫn bỗng nhiên ngày nó làm nhẫn được không có đâu. Nghe là nghe vậy thôi chứ còn làm chuyện khác. You see, I assure you, you can hear my sermon, my talk as often as many times you like, but you still have to endure it and give up and keep on enduring it. A little bit more, a little bit more, a little bit more. That's how you build up your patience. Cái nhẫn mình phải xây nó lên. Chứ đâu phải một ngày nó xong đâu. It takes many lifetimes, by the way. Không phải một ngày, không phải một kiếp mà nhiều kiếp đó. So far so good. Nghe rõ ràng chưa? Kia đi nghe hiểu chưa? Ok, chừng nào có bồ đó. Nó phải tập như vậy. Cái gì đi kiếm bồ đi. Now I ask Kim Địa, now she should go get a boyfriend so that she practice endurance against your boyfriend's anger. What's so funny about it? If you don't get a boyfriend, how are you going to practice enduring a boyfriend's anger? Huh? You think I'm kidding? Okay. So, the first step is you have to fail. You have to be humble.
Cái quan trọng là quý vị nghe, đừng có nói lý thuyết, nghe chưa? Lúc quý vị làm, quý vị sẽ thất bại. I don't care how good you are, I don't care how smart you are, I don't care how wise you are, you will fail. Tôi nói thiệt quý vị trước, tôi không cần biết quý vị giỏi chừng nào, quý vị có công phu chừng nào, có trí huệ chừng nào, chắc chắn quý vị sẽ thất bại. There's so much you can take. Sức mình nó có hạn, sức chịu đựng mình nó có hạn. Okay? Let's face it. I don't care who you are. I know myself. I can't stand it. When I can't stand it, I feel like shooting people too, like Tex. I forget about all the Buddhas and Bodhisattvas, like Tex. Okay. See, this is what is so misunderstood about patience. Patience has to be worked at. You cannot develop it overnight. Cái vì phần lớn người ta hiểu lầm về cái pháp nhẫn này. Cái pháp nhẫn là cái pháp mình chịu đựng chứ không phải nói tưởng tượng không à. Okay, you have to do it. You have to endure it in order for you to be more patient. Không có chịu nhận nó, không thể nào nhận hơn được. Any questions so far? See, I'm building a case. You see, I'm writing a paper on patience and writing a paper on point number 2 here. Okay, I spent what is it? An hour so far? Okay, I have another hour to go. Tôi đang biên vì một cái bài thuyết về một cái điểm này thôi đó. Nó không dễ như quý vị tưởng đâu. So you build. Okay, what's the assumption here? The assumption here, okay, is that I want you not to try to mitigate the other person's anger towards you. That is patience. Phần tế nhị mà tôi nói quý vị nghe, nói cho rõ quý vị rõ. Nếu quý vị thực sự muốn tu cái pháp nhẫn này của tôi đang dạy quý vị là quý vị không làm bất cứ cái gì để người ta bớt giận hơn mình hết. Yes, Danny. Come again. Repeat the entire thing. I forgot. I didn't hear you properly. I said that if someone's angry at the other person who has gone through, is that creating offense? And then you just ignore the other person. It's not for sure. It could be repaying your debts as well. So it's not fixed. Don't worry about it. I'm talking about cultivation. I'm not worried about cause and effect, not that much. I'm giving you a recipe for practicing patience. Okay? I understand your point, but that's a different story. I don't want to go into that yet. I'm more concerned about you understanding how to practice patience. Patience, people keep on talking about it. Be patient, be patient. But to me, they have no clues on how to develop patience. Tại vì quý vị nghe nhiều người nói về phải nhẫn để như đây không ai giảng cái gì rõ ràng cái nhẫn làm sao tu được cái nhẫn như vậy. Okay? I'm telling you, it's very important for you if you really want to practice patience. You do nothing to reduce that person's anger towards you. Nhớ như vậy nè, nếu quý vị thực sự muốn tu cái pháp nhẫn này á, là không có làm cái gì bất cứ cái gì hết để người ta bớt giận mình. If the person says, if the person is angry at you because he misunderstands you, you do nothing to dispel that misunderstanding. Okay, so you don't want to practice kindness then? Hang on, I'm coming there. Hang on. Don't be so cynical. Don't be so text-like. Ông nào ông chọc tôi, ông nói như vậy là nếu theo pháp thầy không có tu cái pháp từ, từ từ nó đợi tôi một tí, đừng có nói mỉa mai tôi và tội nghiệp tôi. Do not. Chẳng như người ta hiểu lầm mình, ta giận mình, ta hiểu lầm mình. Thầy phản ứng tự nhiên quý vị nói là mình giảng nghĩa ta biết lần sau ta không có giận mình nữa, không có giảng nghĩa luôn nữa. Remember, if they misunderstand you and that's why they get angry at you,
So the natural reaction would be for you to go and justify yourself so that you dispel this problem. You don't even do that. You say nothing. It's a waste of time. What? It's a waste of time. No, it isn't. Oh, yes, You're wrong. You're wrong. You're wrong. This is what everyone does. I don't believe you. I'm telling you, it adds fuel to the fire. Oh no. Oh no. But you got to try. You cannot tell me, you don't try to justify or mitigate the anger and mitigate the misunderstanding a little bit, at least a little bit. I'm talking about zilch, not even a little bit. Zilch. Ông này ông nói là không có đâu, mình phí thì giờ, mình tới mình đính chính là phí thì giờ. Tôi nói không có đâu, tôi không tin ông như vậy. Nếu ông biết là người ta hiểu lầm mình, mà người ta giận mình tài, người ta hiểu lầm mình, tôi cam đoan với ông là chắc chắn ông sẽ qua, ông giải thích một tí xíu, một phần nào đó đi. Ok? Thì tôi nói cái pháp nhẫn mình tu đây là ngay cái tư tưởng mà muốn tới giải thích người ta, mình không giải thích luôn nữa. Cái đó không gọi là cái nhẫn. That's called patience. Get it, Kim Địa? See, my patience is extremely difficult to practice. It goes against all your instincts. Yes. I love this. I love this question. Cái cô này khôn dễ sợ. Cô này khéo dễ sợ. She criticized me in such a clever way. She says, you think of a patience, but I think I'm being smart because that person is being stupid, and therefore I'm trying. The person's mind judgment is clouded, therefore I go and help her and remedy the situation. Such a clever way of criticizing me. Gọi là chỉ trích thầy một cách khéo léo dễ sợ. You buy that? Quý vị đồng ý không? Of course, the other person is stupid. That's why it's a mistake. So you want to rectify. Yeah? Đúng rồi, mà người ta tạo nghiệp nữa, đúng không? Ta tạo nghiệp nữa chứ đâu phải. Tại vì người ta lầm chứ đâu phải mình đâu có lỗi mình đâu. Tại mình giúp người ta, đúng không? So this is the person's mistake, and they get angry because of the wrong reason, and they got stupid for the wrong reasons. Therefore, you're helping them, right? Đúng rồi. Nhưng sau này mình giải thích. Sau này giải thích không? Không giải thích luôn nữa. And she says, I misunderstand her. She's not as clever as I thought she would be. And I went, my point to you is this. You know the person gets angry at you because he misunderstands you. Are you going to go and justify yourself and try to dispel the misunderstanding so the same thing doesn't happen again? Người ta hiểu lầm mình, ta giận mình, người ta tạo nghiệp. Okay? Thì mình nói bây giờ mình tới mình giải thích người ta để lần sau người ta không có làm cái lầm lỗi đó nữa. Có lý không? Sau khi hết giận. Right? You would do that, right? This is what everyone does. Ai cũng làm như vậy á. Là sau khi ta hết giận rồi, tới mình giải thích cho ta biết. Còn lúc người ta giận mình giải thích làm gì? When they're angry, it's no point. I agree. It's a waste of time. But you wait until they cool down, and you go and explain yourself, right? Justify yourself. Is that what most of you would do? Am I correct? Raise your hand. Ai cũng làm như vậy đúng không? Mình đợi người ta. See, everyone is nodding their head. No one's raising their hands because too much. Yes. So in a case like that, it's actually more fun to wait till they fully express themselves and you tell them. I have a better approach than you guys. You guys are so shallow. Cái vì cách giải quyết cái vì nó còn tầm thường quá. I don't justify. I don't do anything. Tôi không làm gì hết. Till the person gets angry at me again. Mình không làm gì hết. Người ta sẽ giận mình lại. Đúng không? For sure they're going to keep because it doesn't get resolved. This person will continue to get angry at you. Người này vẫn giận mình như thường. Give you a chance to practice, expand your resistance, your endurance.
Vì người ta giận mình mới có cơ hội mình mới. Tại vì if the person is not as angry at you as much as before, then you're not increasing your patience tolerance, are you? You're not increasing your tolerance. Tại nếu người ta mà không giận mình như lúc trước nữa, thì làm sao mình tăng trưởng cái sự kiên nhẫn của mình được? You're defeating yourself. Mình không tự hại mình. That's why you do nothing. I do nothing. I let the person get as angry as before, maybe more. I prefer that person gets even more angry. Tôi thích người ta giận hơn tôi hơn nữa. Then I can build my patience even quicker. Họ càng giận mình chừng nào thì mình càng có thể tu cái pháp nhẫn mình còn lẹ hơn, thành nó lẹ hơn nữa. Hang on, I'm coming to that. I'm talking myself first. One step at a time. Okay, we're talking about patience here. We're not talking about kindness yet. Not yet. Mình đang nói về cái chừng nhẫn, mình chưa nói cái chừng từ. Okay? Tôi nói nhẫn thôi. One step at a time here. Patience. What I would do is I do nothing. I absolutely do nothing to dispel the misunderstanding so that person get anger next time around. Because it says, he's making the same mistake again. Now that person feels more justified in being more angry than the last time. Mà không làm gì hết á, lần sau cái ông sẽ tới ông nói, đó trước nó chửi nó một trận, bây giờ nó vẫn làm như vậy như thưa, mình phải giận hơn nữa. Thì như vậy mình mới nhẫn hơn được nữa một tí nữa. Now you have the chance to endure a little bit more. A worst case. See, I'm very impatient. I'm a lot more impatient than you think. The more I have to endure, the quicker I have to endure, the quicker I become more patient. Nó càng khó mình chừng nào càng ngày cái nhẫn mình nó càng mạnh lẹ hơn chừng đấy. So far so good. That's why nothing. You don't justify yourself, you climb up and you do nothing. Ta nói phản ứng người mình là sao? Ta nói kệ, mình im lặng, mình không làm gì hết. Okay? Get angrier and get angry. Okay? Okay. When is it going to stop? Chừng nào nó mới ngừng lại? May never stop. Nhiều khi nó không bao giờ nó ngừng hết. Maybe the person get more angry and shoot you in the head. Và nhiều khi người ta giận đến độ người ta muốn bắn mình luôn, giết mình luôn. Is that smart? Như vậy có khôn ngoan gì trọng á? Huh? Is that smart? It's sheer stupidity, right, Tex? You allow yourself to get hurt. You know it's coming. It's self-defeating. You cannot take a loss, can you? Well, it's your life. It's preferably not. A lot of losses. Có nhiều trường hợp người ta vẫn giận mình, người ta điên tiết, người ta muốn giết mình như thường. Đến càng ngày mình nói càng ngày ta càng giận, thì càng ngày ta càng muốn giết mình hơn nữa. Đến trình độ người ta muốn thiệt sự ta sắp giết mình tới nơi rồi. Mà ta giết mình thì ông này nói như vậy là mình rõ ràng mình tự hại mình rồi, có gì khôn rồi đó. Thì tôi nói ngược lại, ông là chắc chắn ông không thể nào chấp nhận chịu thua hết. Someone has to lose. And you refuse to lose. Trường hợp như vậy có nghĩa là có người phải chịu thua. Có người phải thua. Ông này ông nói tôi nhất định tôi không thua. So you shoot him, right? At least he loses. The Buddhist guy texts, say, kill me. Go ahead, make my day. This is the Buddhist Clint Eastwood. Okay, go ahead, make my day, punk. And without a gun, give him a gun. Say, go ahead, make my day. Cái này là người Phật tử đó, lấy cái súng đưa nó, quay gác súng chĩa đưa nó, bắn tôi đi.
Think about it. Think about it, Tex. You're reacting. Now, you think about it. Because if you owe that person your life, you cannot run away from it. If you don't owe that person your life, he will not take your life. Okay. Is it clear? Yeah, that's acceptable. Yeah. Tại sao mình làm như vậy? Không phải điên rồ đâu. Lúc đó mình hoàn toàn mình bình tĩnh. Nếu như thiệt sự mà quý vị nợ mạng cái bà đó, cái bà mà đòi chém quý vị đó, thì quý vị chạy không được. Mà quý vị không nợ bà không chém quý vị đâu. Không có gì phải sợ hết. Mình nợ thì mình trả. If you owe him, pay up. Come on. Don't be so stingy. You owe people, pay up. Text doesn't like it. Okay. Ông nói là cái này là lý thuyết thôi. Okay, I give you a better solution. I give you that first of all because I know you will not like it. I will give you a better solution for you, just for you. Okay, the rest of them they don't care. The rest of them are eating off my hands. They look, oh, this is beautiful. I love. So they don't need to hear this. It's between you and me. Okay. What if you don't like losing your life? Yeah. What if you say, I know it. Okay, if I don't owe this person, he's not going to shoot me. But what if I owe him my life? I'm not sure I want him to shoot me. Right? It would be disaster if he shoots me. Right? Your very thoughts, right? That's why you objected to it. You should have, instead of objecting to it, my friend, Tex, you should have said, is there a better Buddhist solution than getting shot? Because you didn't ask, that's why, okay, then you be unhappy. This is the Buddhist solution. Okay. If you're supposed to be shot, if you owe that person your life, you make a deal with the Buddha. I said, Buddha, if I owe this person my life, please save me. Let me go back and do something, create some merit and virtues with you to pay it off. It's more productive, isn't it? Because if he kills me, it doesn't mean anything. Right? He goes to jail. This is when you negotiate with the Buddha. This is when I negotiate with the Buddha text. I said, Buddha, if I allow this person to kill me right now, he's going to be sued by my son. They're going to try to get a few million bucks off him. Okay, get some money off my insurance policy. So everyone loses. Why don't you save me, Buddha? Let me go back, recite your name, create some merit and virtue, and dedicate it to this guy here and pay off my debts. Sounds better? Nghe có hiểu không? Thầy cũng nói, ông này nhất định, ông khăng khăng nhất định, ông không có chịu để người ta bắn mình. Ông nói như vậy là thiệt thòi lớn lao quá đi, mình mất cái mạng mình không được. Thì tôi mới nói, cái đó là tại vì ông không hỏi tôi thôi. Nếu mà tôi nói như vậy mà ông không đồng ý thì ông phải hỏi ngược lại. Ông khôn tí, ông hỏi là cái đó có vẻ thiệt thòi lớn lao quá, nó có vẻ hơi bi đớt quá. Thầy có cái phương pháp của Phật giáo nào mà nó hay hơn như vậy không? Tôi nói, hỏi tôi mới nói, không hỏi sao tôi nói được. Nếu mà hỏi tôi là có phương pháp Phật giáo nó hay hơn thì tôi đã giảng cái gì nghe. Tôi như vậy á, trường hợp tôi á, cá nhân tôi á, là tôi thương lượng với Phật ngay lập tức. Tôi không có để chết đâu. Cô hiền nhã, cô chịu chết chứ tôi không chịu chết đâu. Tôi quê coi Phật, quỳ xuống lại Phật, nó nói là Phật, nếu mà mạng con mà thiệt sự con nợ cái người này cái mạng của con á, thì nhờ Phật cứu con cái đã. Ok? Để con ra, con về, con được cứu mạng rồi, con về con tạo công đức để con trả lại. Cách khác chứ con để người ta giết con á, nó không có lợi gì hết á. Người ta bị ở tù, người ta bị kiện tụng đúng la hết. Ok? Thành mình xin Phật, nói xin Phật cứu mạng con cái đã. Xong rồi để con về con tạo công đức để con trả lại cái ơn đó, con trả lại cái nợ đó. Nó productive hơn, nó có lợi cho tất cả mọi người hơn, nhiều lợi hơn. Đúng không?
Okay. Sounds good? That's the second best solution. Not really. Yeah. Here's a problem. Yes. In modern times, we have a lot of cases where, in America, we have a lot of cases where the balance of people's mind is disturbed for all kinds of reasons, drugs being the big one. Yes. And so you don't know if it's really going to be a karmic solution. It's a karmic situation. It's just going to be a situation where somebody's so out of control that they don't know what to do. And they may even think that you're somebody that owes them your life, but they could be in their mind. It's not true. Okay. So, Okay. I hear you. You get it? Nghe cái đoạn ông than phiền, ông nói là thầy nói chỉ muốn nói lý thuyết không, thầy chưa bao gặp cái hoàn cảnh như vậy hết. Chứ trường hợp cái thế gian này người ta phi xì ke này, người ta uống rượu, người ta điên rồ này, có bao nhiêu người điên rồ như vậy. Mà đâu có thể nói là mà làm sao mà tin tưởng được người ta sẽ mà không Phật Bồ Tát giúp mình được, đúng không? Làm sao mà tin cái chuyện thầy nói chuyện lý thuyết không? Thầy chưa bao giờ bị người ta làm trường hợp đó, làm sao mà dám nói những cái chuyện như vậy? He's right. Ông nói có lý. Thầy chưa bao giờ có cái hoàn cảnh hết. I never been to this situation before. It is true. It is true. Right. It hasn't happened to me yet. Yes. Okay. Ông nói là ít nhất là ông còn gần cái hoàn cảnh hơn là tôi nữa. Tại tôi chưa bao giờ cầm cái súng mà kề nó đầu. Because no one ever put a gun to my head yet. It's true. Or no one has ever taken a knife and said, "What about cut my throat off yet?" It's true. Đó sự thật là đúng. Chứ bây giờ người ta cầm súng kề đầu tôi hoặc là cầm cái dao mà sắt cửa cổ tôi. Mà sao mình phủ nhận chuyện đó được? Okay? That would be telling a great lie. Nếu như vậy thầy nói láo. Okay? However, let me ask you this. Hỏi ngược lại quý vị. You want the Buddha to produce a miracle for you, right? Quý vị muốn Phật Bồ Tát cứu mạng quý vị, tạo một cái sự bất khả tư nghị, một cái sự linh thiêng để cứu quý vị. On one hand, right? That's what you want. You say, Buddha, save me. Phật Bồ Tát cứu con. Một bên nói như vậy. And the other side says, I'm not sure you can. Cái bên kia, cái tâm mình nói, không biết ông có làm được không? Không biết làm được không? What kind of response you think you're going to get? Quý vị nghĩ Phật Bồ Tát có tới giúp quý vị không? Nói là Phật, nói là tại vì ông Bình Hoa nói là cầu cứu Phật đi, bây giờ tôi cầu cứu thôi, chứ thiệt ra tôi không có tin lắm. Text response because Bình Hoa he talks good. He talks good. So I think it sounds good from his lecture. But that's theory. I'm not sure it works. What kind of response you think you get from the Buddhas and Bodhisattvas? Ai tới cứu quý vị bây giờ? Huh? You wouldn't be thinking like that in a situation where there's a crazy person with a knife. And you really think you're going to get killed. And you think, well, maybe it'll work, maybe it won't work. You just try something out of desperation. You try and get something. And this is why we practice. Cái này vì vậy mình mới niệm Phật mỗi ngày. Because we want to build that connection. Bởi vì mình muốn niệm Phật mỗi ngày, mình lạy Phật mỗi ngày để mình tạo cái duyên, cái lòng tin. Lòng tin mình càng ngày càng thâm sâu vào cái sự nhiệm màu của Phật với Bồ Tát. Because we recite the Buddha's name, we recite God's name, we recite Jesus' name, we recite the Bodhisattva's name every day. What for? To build that connection with them, to strengthen your faith. Okay? So that at those critical points in times in your life where you have no one else to turn to, you can turn to them. If you are sincere at that point in time, you obtain a response. You're not sincere, forget it. Bởi vì mình tu mỗi ngày như vậy để mình xây dựng cái lòng tin đó, mình xây dựng cái con đường đó để lúc mình thực sự mình cần đó, mình bỏ hết tất cả lòng tin vào thì mới được cảm ứng.
Yes. I believe one thing you say, point you're making here is that it's no good if you're just trying to get an advantage. But if it's really serious, you can ask for help. If you're just trying to get an advantage, it's ridiculous. The reason that you want to maintain a certain level of practice is because it gives you the reinforcement that it's for real, it's possible. Tại sao mình tu mỗi ngày, mình tu từ từ là tại vì mình muốn trong cái quá trình đó, càng ngày mình càng phát triển cái lòng tin là nó có thể có thiệt, cái sự nhiệm màu nó có thiệt. Because trust me, Buddhas and Bodhisattvas and the gods, they do not feel they have to prove to you that they can do it. It's us who have to believe that they can do it. Then they do it. Does it make sense? Yeah. Quý vị nghe cho rõ. Phật Bồ Tát á, không bao giờ nghĩ rằng có tư tưởng rằng họ phải cần chứng minh cho quý vị rằng họ có thể làm được. Họ biết họ làm được. Họ chỉ làm, họ sẵn sàng làm giúp cho mình. Nếu thực sự mình tin họ thì họ sẽ làm cho mình. This is what my master said. This is what I want always to remember today. Ngày hôm nay chuyện này, cái chuyện quan trọng nhất quý vị phải nhớ. This is the most important thing I want you to remember today. So far, it's a lot of garbage. Okay, but this is one thing I want you to take away from this lecture today. Ngày hôm nay nói nhiều lắm. Đây là một cái điểm quan trọng nhất mà tôi muốn nhấn mạnh cho quý vị phải nhớ. Okay? If you truly have faith in the Buddhas and Bodhisattvas, they will save you. It is my personal belief. Cái cá nhân tôi hoàn toàn tôi tin tưởng rằng nếu như mình thiệt sự mình tin vào Phật, mình tin vào Bồ Tát, thì Phật Bồ Tát sẽ cứu mình, sẽ giúp mình. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Okay. What if there's some cases in your life where you ask for help and they don't help? Có nhiều trường hợp khác. Rất nhiều trường hợp quý vị hoàn toàn có tin Phật Bồ Tát tới xin cầu cứu Phật Bồ Tát tới giúp mình đó, mà bỗng nhiên không thấy giúp gì hết. What happens? You see nothing. They don't help. What does it mean? Ông đang nói là có thể tại vì ông thiếu cái lòng thành tâm, hoặc là ông xin cái đồ sai. Let me assure you this. This is my personal belief. I'm no Buddha and Bodhisattva, but just I only give you what I believe, okay? Tôi không phải là Phật, không phải là Bồ Tát. Tôi chỉ cho cái vị cái tư tưởng, chia sẻ cái vị tư tưởng của tôi thôi, cái hiểu biết của tôi thôi, okay? I believe because the Bodhisattvas and Buddhas, when you ask them for help, they must help. They cannot say no to you. Okay. Tôi tin rằng là tại vì họ Phật Bồ Tát, thành ra mỗi lần quý vị xin họ là họ phải giúp quý vị họ không có từ chối quý vị được. They will never say no to you. Họ không bao giờ từ chối quý vị hết. That's my personal belief. But how come nothing happens? Tại sao chuyện gì không xảy ra? Hả? Hiền nhã, xin mà bỗng nhiên xin mà không được cho. Vậy có nghĩa là Phật Bồ Tát không giúp, phải không? Does it mean you ask for something, ask for help from the Buddhas and Bodhisattvas, and nothing happens? Does it mean they don't respond to you, even if you're extremely sincere? Trường hợp quý vị cực kỳ thanh tâm, xin Phật Bồ Tát mà Phật Bồ Tát không cho này, không làm gì hết á, có nghĩa là họ không có giúp không? That's right. They respond in the way that's best for you. Mình xin một chuyện mà Phật Bồ Tát, xin Phật Bồ Tát cực kỳ thành tâm, mình xin Phật Bồ Tát bỗng nhiên không được nữa, đâu có nghĩa là họ không giúp mình đâu. Họ giúp mình cách mà tốt nhất cho mình. Cái tốt nhất của mình đâu phải là cái mình thấy được đâu. Whatever is best for us is necessarily what we want or can see. I can assure you, I truly believe that if you ask for it, they will help us, and they will give us
they will help us the way that's best for us at that point in time. And it may not be what we ask for, but still they're helping. Mặc dầu mình xin cái chuyện đó, mà mặc dầu mình như không có được cái cảm ứng gì hết, không có được như ý mình, không có nghĩa là họ không giúp mình. Nhiều khi họ giúp mình mà nó không theo cái ý của mình. Nhiều khi họ giúp mình bằng cách là không có giúp mình. In some cases they decide to help by not helping. That way you understand. You get the message. You don't do this. You don't make the same mistake again. Cái hàng như cái việc chuyên môn làm bậy. Okay? You're not supposed to. Never mind about drinking. You're not supposed to steal. Okay. Hàng cứ biết rõ ràng quý vị không nên trộm cắp, mà cứ mỗi lần cứ đi ngang một cái là chụp là lấy tiền người ta. So you're not supposed to steal, and you walk by someone's desk and you steal something. And you get into trouble. They're going to say, I'm going to sue you. And say, Buddha and Bodhisattva, please help me. I will never do it again. The Buddhas and Bodhisattva says, I don't believe you. You don't get it. So sometimes they help by letting you suffer a little bit so that you get a message and you stop hurting yourself. That's how they help us. Will you buy that? Hai trường hợp mình chuyên môn mình đi làm bậy, mình tự làm bậy, mình tự hại mình không. Mỗi lần mà bị hại như vậy, tôi xin Phật Bồ Tát cầu cứu. Phật Bồ Tát cầu cứu một vài lần xong bực mình, cái thằng nhóc này cứ làm bậy hoài. Thôi kệ, để cho nó khổ thời gian, cho nó nhớ mà nó không dám làm bậy nữa. Tại vì khi giúp bằng cách không giúp, để cho mình bớt làm bậy, để mình khỏi làm bậy nữa. Okay? Any questions or comments so far? Ai có thắc mắc gì không? Yes. She said, what about in case of a fixed karma? What about fixed karmas? Yeah, is there a difference between fixed karma and non-fixed karma? Yes and no. Is there such thing as a fixed karma? Yes, there is. Supposed to die, you're supposed to die at that point in time, yes. But it can be changed. Định sinh业也可以改变的。也可以改变的。也能够改变的。对。This is a concept that's very important. Sometimes fixed means that it cannot be changed because Buddha decides it cannot be changed because it's best for you not to be changed. However, in some cases, it's better for you that even fixed karmas can be changed. It depends on the recipient, what's best for that person. Mahamoggalana, when he's supposed to die, he dies. They kill him to 1,000 pieces. They chop into 1,000 pieces. Chop an aha into 1,000 pieces. Okay? What for? So that we get the message. Don't kill. Okay? Let's go fixed. However, in some other cases, in the same fixed karma, he's saved. So it depends. Nothing is ever fixed. All right, so far so good. So we talked about patience. Is it clear? Bây giờ có ai thắc mắc về cái chuyện nhẫn không? So you endure it. You don't do anything. You don't justify yourself. You don't try to mitigate the attack next time around. Let that person get angry. It's okay. Okay, and that's how you practice your patience. Okay, let me tell you. Okay. It's important to understand that the reality of things is that we have so much we can endure. Sự thật là như vậy. Sức người nào cũng có hạn hết. Thành ra mình phải cần cái cơ hội để mà gia tăng cái hàm lượng của mình. And therefore,
you have to be appreciative of the opportunity to increase your endurance. Don't try to evade it. Thành quý vị phải hiểu như vậy thì đừng có sợ, đừng có né nó. Mình là dân tu mà sợ gì, đúng không? Nó càng khó chừng nào mình mới thành công lớn chừng đấy. The tougher it is, the bigger of the accomplishment you have, the quicker. Okay? It hurts more. It's like much harder, it takes a lot more out of you, but it's much quicker, much bigger. Is it clear? Nghe rõ ràng không? We agree on that. Okay? If you understand that, it makes it a lot easier to take the final step of practicing kindness. Nếu quý vị hiểu được cái là mình hiểu được, mình biết cái giá trị của cái cơ hội, họ càng khó chừng nào mình càng thích chừng đấy, thì cái bước cuối cùng nó dễ hơn, là cái bước của cái lòng từ đó. Unless you really appreciate the opportunity, you cannot bring forth a true mind of kindness. Nếu cái tâm quý vị thiệt sự không có biết ơn, không có biết cái giá trị của cái cơ hội đó, thì quý vị khó mà phát cái tâm từ lắm. You see where I'm going? Thấy cái ý tôi dẫn tới đâu không? Kindness is much easier to bring forth when you appreciate that person. Cái tâm từ nó dễ phát khi quý vị biết ơn cái người kia. Mình nhớ ơn cái người ta để cho mình cái cơ hội để mình tập cái tính nhận. You bring forth gratitude for the opportunity of that angry person, that person getting angry at you, so that you can practice your dharma of patience. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Mới phải nhớ ơn người ta chứ. Nhớ người ta đang giúp mình cơ hội để mình tu chứ. You appreciate they're giving you a chance to practice patience. Instead of getting angry at them, you should be appreciative. Thay vì mình ruồng bỏ người ta, thay vì mình giận người ta, thay vì mình chê bai người ta, thay vì mình chỉ trích người ta, thay vì mình chống trả lại người ta, mình biết ơn người ta đã cho cơ hội để mình tu cái pháp nhận. So far so good. Nghe rõ ràng. You agree with me so far? Nghe được không? Mình biết ơn người ta nhé. Okay? You have to be grateful for the opportunity. Đó là người thiện tri thức của mình. Phải biết ơn người ta chứ. Đúng không? What does it have to do with kindness? Nó có liên quan nhiều với cái tâm từ. Everything. Tất cả nó có liên quan tới tâm từ hết. This is why I spent 2 hours talking to you about this, to bring you to the point of kindness. Why you have to be kind. Bây giờ tôi bỏ 2 tiếng đồng hồ để giảng cái việc này, cái vị để dẫn chứng, cái vị biết tại sao cái vị cuối cùng quý vị phải phát cái tâm từ. This is lead to the point. You need to bring forth a mind of kindness. Tại sao như vậy? Because if you are truly grateful, nếu quý vị thiệt sự biết ơn, then you have to understand what that person has to go through to give you that chance. Nếu thiệt sự cái tâm quý vị muốn biết ơn, hey, I haven't prepared this lecture today like this, okay? I just thought of it the last 2 hours, so it's a brand new sermon. I've been preparing the Earth Store Sutra, so I have no time to prepare for today's lecture.
Tôi là cả tuần này là lo giảng kinh, đang dịch cái kinh từ tiếng Anh ra tiếng Việt của kinh Địa Tạng, cái chú thích của kinh Địa Tạng vậy. Thành ra tôi không có thời giờ soạn cái bài học ngày hôm nay. Tại ngày tôi giảng ngày hôm nay quý vị là mới vừa nói vừa suy nghĩ vừa nói. So as soon as I think of it, I speak. So the English is not that good or is not that well structured. Okay, thành ra nói vậy thôi chứ không có suy nghĩ gì nhiều. If you are truly grateful, then you have to understand where this coming, what this person has to go through to give you this opportunity. Mình thiệt sự quý vị biết ơn, tại vì phải nhớ là cái người này phải cần làm gì mới cho vì cái ân huệ đó. You have to get very angry. Quý vị phải biết là cái người này phải giận dễ sợ lắm, quý vị mới có cái cơ hội đó được. Right? Đúng không? Cái người này phải, he has to get pretty angry to give you this opportunity. Right? Horribly angry. Facial expression, yeah, you go to hell. After he gets angry at you, he's going to be wiped out. He spends all his energy. He's done. Okay? He's going to go to the hell. Sau khi người này giận với quý vị là người ta sẽ hết sức quách, hết hơi rồi. He has to go have a steak now. After he gets angry because he's so hungry. Nó giận một cái mình bụng nó đói dễ sợ lắm. And this is why I left from people we don't get angry, because when we get angry then we have to go for a second meal. Bởi vì người xuất gia ăn một bữa như vậy khi mà ăn một bữa thì không thể nào dám giận nữa. Tại giận một cái là chiều nó đói. Giận một cái là đói dễ sợ lắm. I tell you, this is the fact. If you get angry at someone, you become hungry very quickly. You need a candy bar, a star, a burst or something, because you need sugar. You need to eat. Giận nó tốn sức dễ sợ lắm. Okay? Hao sức dễ sợ lắm. Not only does it cost you calories and so on, but it messes you up inside. Không phải là tốn sức không, mà tốn đồ ăn không, tốn thức ăn không, mà cái đầu mình nó nát ở trong hết, nó điện giật ở trong hết. You have short circuits everywhere for you to get that angry. Cái gì mà giận cái đồ mới điên tiết như vậy là cái đầu vì nó bị giật chạm điện tùm lum la ở trong. Okay? Your heart takes a beating. Cái tim quý vị là nó bị đánh, nó như bị đánh vậy đó. Anger is extremely harmful to your heart. Quý vị biết không? Cái người mà giận đó là cái người bị bệnh tim. I don't dare give my teacher's example. But anyway. Cái người bị giận chưa muốn giận, sau này bị bệnh tim và bệnh gan. And you have a problem. People who are prone to anger will have heart problems and liver problems. Have you noticed in how often we have heart attacks and people have heart problems? Heart surgeries is from anger. People are very prone to anger. Cái thời buổi thời buổi này rất nhiều người bị bệnh tim, bị bệnh gan. Nhất cái bệnh tim đó là tại vì những cái người đó chuyên môn nổi giận. If these people with heart problems control the temper, heart problem goes away just like that. Những cái người mà bệnh tim đó, họ chỉ cần chú ý, bắt đầu tim nó nhói một cái, không được giận nữa. Those people with heart problems, when they have heart palpitations or the heart like a needle sticking in your heart, okay, those are signals that tells you better deal with your anger. You remove your anger, those symptoms go away immediately. I have proof in the audience. Okay. Nghe rõ không? Đông y nói sao? This is what the Eastern medicine also saying as well. The Westerners, the Western medical doctors, they don't say anything because they want you to come to them so that they can operate on you and collect the money from the insurance company. Okay? People who get angry are hurting themselves physically. Cái người mà nổi giận đó
là đang tự hại cái thân thể của mình. Ngay lúc đó. If you know that, shouldn't you show gratitude by practicing liberal kindness? Nhiều quý vị biết, mình biết ơn người ta, biết ơn người ta đã giận mình như vậy, mà biết người ta giận mình, làm ơn mình như vậy, ta phải trả cái giá rất là đắt với cái thân thể của họ, thì nó dễ phát cái tâm từ, đúng không? Yes. Mm-hmm. 心脏的问题、肝的问题、肾的问题，整个人都站不起来，差点报销了。Bà nói, she says earlier she has a problem where she got so upset, so angry that she had heart problems, she had liver problems, she has kidney problems. When she got rid of the anger, they all went away. Bà nói là lúc trước bà giận với sợ lắm, giận cái độ mà thường giận lắm, thành ra giận cái độ mà tim, bị đau gan, bị đau thận. Khi mà giải quyết cái giận đó rồi, một cái là mấy cái bệnh nó biến mất hết. Okay, any other questions? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Okay, so it's the final point. Is that you realize that person is hurting herself. Okay, and therefore you should be kinder than that person. And that's how you solve the anger. Quý vị phát được cái tâm từ như vậy thì quý vị giải quyết cái giận rất là lẹ. When you can naturally bring forth the mind of kindness towards someone angry at you, who's very angry at you. Nếu quý vị thiệt sự mà quý vị có thể phát được cái từ tâm đối với cái người mà rất giận với mình đó, the anger dissipates a lot faster. Cái giận của cái lửa giận nó dập tắt lẹ hơn. Okay. Any questions? Có gì thắc mắc không? Okay. So why does this Dharma number 2 preserve the Bodhisattva's wealth or asset base? Thành cái câu hỏi cuối cùng là tại sao nếu theo cái pháp này á, thì sẽ giúp những vị Bồ Tát đó bảo tồn cái phước báu của mình, cái tài sản của mình. Why? Yes. Well, anger would hurt the roots, having anger would hurt the roots, and harming others would also hurt the roots. It would be a consequence of having anger, of showing harming them instead of practicing kindness. For those two reasons. How does it preserve your asset base? This is the whole point. The whole point of this slide is that these guys, these bodhisattvas, do these things to preserve their wealth. How does, towards angry people, practicing kindness towards angry people, preserve your wealth? I just told you. You don't squander it by getting angry yourself. Yes. Preserving, not doing that. Mm-hmm. Okay. What else? That's it? Simple enough, isn't it? Ông nói là nếu không giận thì mình không có phí cái của cải của mình. What about the rest of you? Quý vị còn lại cứ nghĩ sao? Tại sao mình bảo tồn được cái tài sản của mình? Cô Hiền Nhã, tại sao bảo tồn cái tài sản của mình?
Dám đưa một cái người ta hỏi ngay, tại sao mà cái này cái pháp là nghe được á, mà có liên quan gì tới bảo tồn cái tài sản người ta, phải nói cho nó tròn chứ. You see, when you speak Dharma, you have to be careful. You have to be given a complete picture. You can't say, okay, so you give a good sales pitch on point number 2. Well, how does it tie back to the theme of preserving your assets? So he says, I'm not wasting my resources. That's what I said. Yeah, that's what you say. Yes, Danny, what do you think? Why does it tie back to preserving practice preserve your asset base? Because that being kind to angry people is a form of giving. So you are giving, you are not taking. I'm still thinking, that's why I'm asking you. He's not wasting the good roots. He's preserving them. He's not. So by giving, that's generating more good. Okay, so you just take the opposite side where he says, I'm not using. You're saying I'm creating new ones as well. New good roots. Okay, anyone else? Ai có ý kiến nha, bạn nghĩ sao? He says there's a saying that if you give rise to thought of anger, you have 10,000 doors of obstructions open up. And the other saying says that saying is 1,000 years of accumulating the virtues could be burned up in one thought of anger. Yeah. Yes, Danny. So I think that toward angry people, always practice kindness. It's a part of giving Dharma, because you are showing the angry people that they can be treated kindly even when they are angry. Yeah, I like that. Yeah, that's right. Yeah, that's right. It's pretty good. All of you everything you said is right. Everything is right. Những cái đều là đúng hết. Mình không có xài, mình không xài cái phước báu của mình. Mình tạo cái phước báu thêm bằng cách là mình không xài bằng cách là mình không giận là mình không có xài. If you don't get angry towards angry people, then you are not utilizing your blessings. Nếu quý vị không có giận người khác á, thì quý vị không có xài cái phước báu của quý vị, không có đốt phước báu của quý vị. Okay, you're not burning your blessing, burning up your blessings. And if you're practicing kindness towards other people, then you're generating even more blessings. So you use the opportunity to generate more blessings, which is the mindset of Bodhisattva. Thứ nhất, quý vị mà người ta giận mà quý vị không có cái phản ứng gì thì quý vị là không có xài cái phước của mình, không xài của cải của mình, của báu của mình. Ngược lại, quý vị lại phát cái tâm từ nữa thì cái đó nó tạo phước báu thêm cho mình. Đó là cái hành động người Bồ Tát. Không có xài, rất là tiết kiệm cái của mình mà tạo luôn tạo cái của mới, cái tài sản mới. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, I have 6 more minutes. Tôi có được 6 phút nữa. Okay. I can go into point number 3 or unless you have other questions. Tôi sẽ nói tiếp tục giảng tiếp nếu trừ phi quý vị có câu hỏi nào khác.
I'm going to need more than 5 minutes to talk about point number 3. Okay. And get started. Okay. Text is tired of this thing here because it's tired beating a dead horse. Okay. I don't want to go to number 3 yet. I'm not done yet. Just to be contrarian. Let me ask you, what is better, to let someone shoot you or negotiate with the Buddha? I'm not done with that point yet. Giờ tôi hỏi quý vị, tôi muốn nói chuyện thứ 3, cái phần thứ 3, câu thứ 3, cái đề tài thứ 3 là cái nhân duyên. Tôi hỏi lại quý vị cái chuyện này, hồi nãy chưa có câu bàn chưa xong. Hỏi quý vị, nếu quý vị giữa để người ta bắn mình chết, hoặc là mình thương lượng với Phật với Bồ Tát để xin họ cầu cứu mình, thì quý vị chọn cái nào? Who would go to the Buddhas and Bodhisattvas and ask for help? Raise your hand. 1, 2. Come on, raise your hand. 3. Okay. All the girls back there. 4, 5, 6, 7. Okay. Bắt thân hương cầu cứu Phật Bồ Tát sao không cầu cứu được? Hả? Cầu cứu chứ đúng không? Giơ tay lên. Okay. All of you, right? Okay, never mind. Okay. Lower your hands. Okay. Those of you who would will allow yourself to be killed, raise your hand. Ai giơ tay? Như người nào muốn để cho mình bắn chết. Một lần thôi, không được 2 lần. You only raise your hand once. Okay. You can grab both way. Không được chụp 2 tay một lúc. Okay. Hả?第二个是跟佛菩萨上一样，对不对？ Okay, that doesn't count. Tell her, number 1, not we're on number 2. We're on number 1. Okay, who would allow yourself to be killed? Ai sẵn sàng để bị chết? Giơ tay được coi. 1, one brave soul. 2, Buddha. Danny, why would you allow yourself to be killed? Yeah, but he negotiated. But he said if he has no use, then just let him. That is negotiation. That is negotiation. This is a story. This is a beautiful story. Master Shinhua had some enemies, very powerful ghosts and spirits from the ocean, and so he once boarded because he offended them tremendously. Committed a big offense against them. So once he boarded a boat to go from China, from where to where in China, and they ran into some heavy weather, and they were tossing the boat around, and people were vomiting, and it smells bad, and the boat is capsizing, okay, and Master Shinhua realized that this is because of these spirits that he offended, ghosts and spirits he offended, and now they want revenge. They want to kill him. Tại vì ông biết khi Ngài Tiến Hóa lúc là Ngài còn trẻ, tại đến tàu Ngài biết mà bị nó hành hung như vậy, Ngài biết là tại vì tụi nó trả đũa, nó trả thù lại. Okay, Ngài biết như vậy. Thành ra Ngài nói là nó muốn mà hiểu rằng là mấy quỷ thần nó muốn giết lại. So he realized the ghosts and spirits were trying to kill him, to get back at him. So he said, but I cannot. They can kill me, it's okay. But these innocent, my boat mates, they're innocent. They don't deserve to die. Thì Ngài mới nghĩ tiếp, Ngài nói là giết tôi còn có lý, tại tôi xúc phạm họ. Nhưng những cái người đi chung thuyền với tôi đâu có làm gì lỗi họ, tại sao mà để họ chết được? So he prayed to Wan Yin and said, Wan Yin, if I'm supposed to die today, let me die. But if my work is not done yet and I'm supposed to be alive to finish my work here in this world, then please help me. And all the bad weather immediately disappeared. That is faith. Thì Ngài Tiến Hóa mới nói là cầu Quán Thế Âm Bồ Tát, cầu Bồ Tát
nếu như mà cái số con mà tới ngày mà chết á, thì để con chết. Nhưng nếu về cái mạng con mà con làm việc ở đây cho Phật pháp mà chưa xong á, thì xin cứu con, cầu một cái là được cứu ngay lập tức. cái sóng biển nó biến mất hay thôi, dễ sợ như vậy. And that's a typical example of faith, sheer faith. If you really believe, you get the response. Cái sức Ngài dễ sợ, cái lòng tin nó dễ sợ. Hoàn toàn tin Bồ Tát là cứu ngay lập tức. Cứu ngay lập tức. Okay? But so he did ask for help. Danny, you're wrong. So you still opt for asking for help or choosing to die? Be clear about it. In that case, you mentioned is that he asked for help. He didn't choose to die. This is where I feel at that point in time, Master Shen Hua's level is not that high yet. If it would have happened later on in his life, he would have chosen to die. How do you know that? Because if he was not supposed to die that day, he didn't have to ask for help. I rest my case. Right? Didn't have to ask. Cá nhân tôi á, ok, đây là chỉ là cái cách suy nghĩ tôi thôi nha. Tôi nói là cái bữa đó, cái ngày đó, lúc mà Ngài Tiến Hóa mà cầu xin như vậy là cái trình độ Ngài chưa được cao lắm. Thì Ngài mới xin. Nếu mà sau này mà sau khi Ngài tu, sau thời gian sau rồi, Ngài không có xin đâu, Ngài để chết. Tại sao như vậy? Tại nếu như mà Ngài thiệt sự mà số Ngài không chết á, xin làm cái gì? Tại Ngài xin là nếu như con chưa chết thì đừng phải cứu con, đúng không? Nếu mà số mình chưa chết thì xin làm cái gì nữa? Vẫn chưa hiểu Pháp. Lúc đó còn trẻ, chưa hiểu Pháp. I say that when he was younger, he didn't understand the Dharma yet. That's why he still asked for help. I say that later on in his life, when he reached his level, he would have not asked for help. Sau này Ngài tu được trình độ cao hơn rồi, hiểu Pháp rồi đó, không hỏi đâu, không cầu cứu đâu. Thì chết thôi đó. Asking for help shows a weakness. Khi mà cầu cứu như vậy, nó lộ ra một cái chấp trước. Chấp trước là gì? What's the attachment? That he's doing the Buddha's work. Trình độ còn chấp vào cái mình phải làm Phật sự. Sau này đâu có làm Phật sự nữa đâu. Đâu có chấp vào cái đó nữa. Afterwards, he's no longer attached to it. He wouldn't have asked for help. That's just my personal opinion. Sau này Ngài hiểu Pháp rồi, không còn chấp vào cái việc mình làm Phật sự nữa. Thành không thèm hỏi nữa, không thèm xin nữa. Đúng không Hiền Nhã? Chấp làm cái gì? Chết thì chết thôi á. Không cho làm Phật sự thì không cho làm Phật sự, sao đâu. Hiểu chưa? Không còn chấp trước nữa. Trình độ thấp mới là chấp trước và như vậy mới thương lượng, mới cầu xin. See, a lower level person would negotiate and ask for help. But his excuse, he was a lot younger, so that's understandable. Hồi đó Ngài còn trẻ, mới 20 mấy tuổi. He was only in his 20s. Didn't understand anything yet. Not much yet. You buy that, Danny? I dare criticize my teacher. Only in his younger days. Chỉ trích thầy tôi lúc thầy tôi còn trẻ thôi, chứ còn lớn tôi không dám đụng ông. Giờ ông quá trời rồi. Now he's way too much. I don't get him at all. So
You get it? People evolve. Người ta đang tu mà. Thầy tôi lúc mà còn trẻ, còn chấp vào cái việc mình làm Phật Pháp, thành vẫn cầu xin như thường. Sau này ông già đâu có chấp nữa đâu. After he got older, he no longer attached to his Buddha Dharma work. He just does it. You get it? Okay. See, I took more than 5 minutes. I think what you're just saying is not at all certain. What? I believe what you're just saying is not at all certain. I don't think it's absolutely true. I don't think it's actually absolutely proved what you just said. No, it's not proved. It could have been differently. You might have been differently. Also, to get to a certain point, you just can take whatever comes. I'm sure that he agrees that. Okay. Let me bring my point to a little bit lower level to see if you understand this text. It's offensive, isn't it? Okay. I'm trying your patience. We're talking about patience, right? I'm testing your patience. Let me put it this way for you. He still sees one person doing the Buddha's work. That's why he says, if I'm doing the Buddha's work, save me. If I don't do the Buddha's work, don't bother. He still sees one person doing the Buddha's work. Him. Agree with that? Okay, yeah. The self is not empty yet. Agree? You get the point? Thank you. Now you agree with me totally, right? No, but I agree with you to that point. Ông nào ông chị trích tưởng nó là ông thầy nó có bằng cớ gì mà thầy nói trên trời dưới đất không? Thầy nói, sao mà thầy biết được? Thầy đâu có phải trình độ thầy dám nói những cái chuyện đó. Thầy nói ok, để tôi nói này hơi sốc tai ông một tí. Tôi nói là để tôi đem cái trình độ nó thấp hơn một tí để có thử ông có hiểu được không? Lý do mà tôi chỉ trích ông thầy tôi lúc còn trẻ là tại vì lúc đó ông thầy tôi còn thấy một người đang hoằng pháp, đang cần hoằng pháp. Cái ngã nó chưa không đấy. Ông có đồng ý không? Nó đúng, cái này tôi hiểu được. Hồi đó chưa phải là A-la-hán. Back then he had a lot of spiritual penetration, but he was no arhat. He still has a image. Still has a self doing the Buddha's work. Hồi đó chưa đắc A-la-hán, thành ra vẫn còn thấy một cái người đang hoằng pháp. Cái người A-la-hán hoằng pháp không thấy mình hoằng pháp đâu nữa. The arhats who propagate the Buddha Dharma do not even see themselves propagating the Buddha Dharma. It's no self. Cái người A-la-hán đâu có ngã đâu, sao mà thấy mình, đâu có thấy ai mà đang hoằng pháp đâu. Đâu có thấy ai bị chửi đâu. They don't see anyone being criticized. They don't see anyone being slandered. Okay? Do you get that, Danny? Okay, very good. Okay, we stop here today. Before I offend someone else. Yes. What is the question? Back down. Cái đó là nó khác. Khác ở chỗ này. Cái đó không phải lý thuyết bác. Bác nó nói là bác lý thuyết. Tôi đang nói cái thực dụng. Ở chỗ này nè. Khi cái con đường cái đường cùng của bác đó, bác còn thấy một người đang hoằng pháp, đang cần hoằng pháp. Có nghĩa còn thấy, có nghĩa là chưa, cái ngã nó chưa không này. Thế vẫn chưa hiểu. Bác hiểu ý tôi nói không? Chứ không thể nói khơi là tại vì cái pháp là như vậy, thành ra mình phải phát nguyện xong mình đi làm những chuyện đó. Không, lúc đó chỉ là lý thuyết thôi. Chứ lúc mà bác sắp chết tới nơi rồi á, bác có người chết là không có người chết, lúc đó mới là quan trọng. Hiểu chưa? Lúc đó thiệt sự bác mới thấy cái ngã bác còn hay là không còn. Người sắp chết tới nơi hay là không có người sắp chết. Tại vì Ngài Tiến Hóa vẫn còn thấy người sắp chết mới là xin cầu cứu Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát. Nếu mà Ngài Tiến Hóa lúc còn trẻ mà không thấy người sắp chết á, thì cầu cứu làm cái gì?
Thầy hồi đó chưa hiểu Pháp. Sau này mới hiểu. Bác hiểu tôi nói gì không? Có người tu, mấy ngài Bồ Tát tu, bác đừng có tưởng tượng. Quý vị tưởng tượng Bồ Tát sinh ra cõi đời này, bỗng nhiên ta Bồ Tát ngay không có đâu. Người ta phải tu từ từ, thành người ta khổ. Bồ Tát khổ lắm bác ơi. He asked a good point. He said, "You're touching a guy, a person that I totally respect." You say, "This guy here, when he was younger, these four amazing boys here who came in the last minute, I'm going to make a point here for them, stretch a little bit for them, so that to reward them with their hard work." The point is that Danny brought up the point. He says, Master Hsuan Hua, when he was traveling by boat on the sea in China, in the seas, and he was attacked by the sea spirits who were very upset at him. So they wanted to kill him. So Master Hsuan Hua, I'm sure many of you remember that. Master Hsuan Hua said he was about to die because he couldn't take it anymore, and the boat is about to capsize. Okay, the sea spirits were extremely fierce. He couldn't fight them. Okay, because this is the element. This is the sea. Okay, so he prayed to Wan Yin. He says, "Wan Yin, if I'm supposed to finish my Dharma propagation, then please save me. If I deserve to die, then let me die." So immediately Wan Yin came and saved him. And the sea spirits went away. Wan Yin dispelled all the sea spirits immediately. Okay, so I said, in that case, that's when he was, Master Hsuan Hua was in his 20s. I said that shows to me, and this is my personal opinion. I need you to make to be clear about it, because I'm only my one person's opinion. I say in that case, it shows that Master Hsuan Hua at that point in time did not understand the Dharma yet, because he still saw himself doing the Dharma propagation work. That's why he asked for help to save that person who's supposed to do the Dharma propagation work. Later on, he's cultivated. My gut feeling is later on, as he continued to cultivate, then he no longer see himself as doing the Dharma propagation work. The self became empty later on. At that point in time when he asked for help, the self was not empty yet. Okay, that's my criticism. Just my personal opinion. Okay, let me be clear. And I don't want all the Master Hsuan Hua disciples to get on my case and what does this idiot know? Okay, no, I don't know. I'm just offering my opinion. Okay, especially all you Go people. Okay, do not get on my case. Do not email me. Okay, I will not respond to you. Do not publish an article denouncing me as a total idiot, okay? Please. Okay. Just one simple opinion. I feel that at that point in time that he did not understand yet. He did not have true wisdom yet. He may have a lot of spiritual penetration, but he did not understand the Dharma yet. Because at that point in time, the self is not empty yet. Okay? Later on, he accomplished it. So my point I'm trying to make is that you guys have under the impression, like this gentleman in the back there, Mr. Hua, that's the old man back there. He says like, hey, he didn't dare put it that way, but he says like, hey, but he's a Bodhisattva. I say, yes, of course he's a Bodhisattva. So I'm daring criticize his idol. Cái này tôi đang chạm vào cái thần tượng của Bác Hòa, okay? I'm criticizing his idol. I'm criticizing his God, okay? All I'm saying is you guys have this misperception, this perception that Bodhisattvas are born Bodhisattvas. No, they're not. Cái vị cứ tưởng tượng Bồ Tát là sinh ra là Bồ Tát ngay lập tức. No! Bởi vì Bồ Tát không thích tới cõi này vì vậy đó. This is why Bodhisattvas do not like to come to this world, because they come to this world they're just as confused as we are starting out. Họ tới đây, họ cũng như mình, cũng mê muội, cũng đi loạn, đi làm tầm bậy tầm bạ không à. And then they found a teacher who taught them. That's how they became a Bodhisattva. Sau họ gặp người thầy dạy cho họ tu, họ mới thành Bồ Tát. Chứ quỷ tưởng sinh ra. In this world, let me put it this way, in no uncertain terms, okay? If you're born into this world, okay, you become just as stupid as the next person. Quý vị sinh ra mê muội như những người khác. Bồ Tát không quan trọng. Đều mê muội hết.
But the Bodhisattva is different from us. Nhưng người Bồ Tát nó khác cho mình ở chỗ they have the blessings. Họ có cái phước nhiều lắm. Thành ra mặc dù họ mê muội, so even though they are confused, they have so many blessings. Họ có nhiều phước quá. Thành the teachers came and taught them so that they don't hurt themselves. That's the nature of the blessings. Thành ra mặc dù sinh ra là bị mê muội, thì họ lập tức họ gặp có phước, đủ phước, có nhiều phước quá, thành được người thầy hay được cái duyên để mà tới gặp cái pháp để mà tu, để cho họ bớt khổ. Rồi từ từ họ mới thành Bồ Tát lại. And then gradually they reach the level of Bodhisattvas. It's not automatic. Let me assure you. Không có tự động như quý vị tưởng đâu. Sinh ra làm Bồ Tát không thì tu làm cái gì nữa. Is that easy? Then they wouldn't come to this world. They stay in Western Bliss Pure Land. Nếu mà dễ như vậy, tôi ở tới tịnh độ, tới đây làm cái gì? Yes. So, is it true that a Bodhisattva can come back here to have a vow to help? So, if they come back and stay stupid long enough, later, they wake up until they're 60 years old or 70 years old, then the health is not effective, it's not long enough. So The typical engineering question. they have to wake up early enough to have enough time. See, I'm going to open a new can of worms. Ước always jumps in. He loves his new cans of worms. Mỗi lần mà tôi mở một cái đề tài mới là ông nào cũng nhảy vào ông thọc tôi ngay lập tức. Ông nói nếu như mà thầy nói theo cái lý thuyết của thầy như vậy, người Bồ Tát tới như vậy á, thì nhiều khi mà ông đợi tới 70 tuổi, ông mê muội tới 70 tuổi á, thì như vậy là cái sự giúp đỡ của Bồ Tát nó tầm thường quá. I don't know Bodhisattva, what do I know? Sao tôi biết được? But I offer you my personal opinion. Mặc dù tôi không phải là Bồ Tát, nhưng tôi chỉ có cho quý vị biết cái cách suy nghĩ của tôi thôi. Maybe in that case, he vows to be stupid until the age of 70. He's a Bodhisattva. He has nothing to be afraid of. He's afraid of nothing. Những người Bồ Tát khác chúng ta. Nếu trường hợp đó, cái người Bồ Tát đó có thể nguyện, ổng là nguyện tôi chịu mê muội với tới 70 tuổi luôn. Tôi chịu khổ tới 70 tuổi luôn. Tại người Bồ Tát khác chúng ta. Người Bồ Tát không có sợ gì hết, không có sợ khổ luôn nữa. Mình mới sợ khổ. See, Ước is worried about stupidity. Bodhisattvas, they're not worried about stupidity. Because they are free from stupidity already. They can get there anytime they want. Cái người Bồ Tát nó khác mình sợ ngu si là tại vì mình ngu si mình thoát không được. Ngài Bồ Tát đã thoát được ngu si, Ngài biết mình thoát lúc nào cũng được hết. Thoát một cách dễ dàng. Thoát một lần rồi, lần thứ nhì nó dễ hơn nhiều. Does it make sense? Ước doesn't buy it. Yeah. Yes. I'd say furthermore that just about anything is possible. The Bodhisattvas might come here with no intention of reaching Bodhisattva level in that lifetime. They're just here to pay off debts or to endure suffering. That's right. They never become a Bodhisattva. That's right. In that life. Excellent. I like that. I like that. I like that. Okay. Excellent point. Where do you learn your Buddhism from? Me. Okay. Never mind. No, oh, excuse me. That is so petty. Okay, never mind. Okay, forget that. Okay. Edit this, Danny. Edit this. This is too petty. Okay. Ông này ông nói hay lắm. Ông nói là đâu phải là Bồ Tát khi nào sinh ra cũng thành Bồ Tát lại đâu. Nhiều khi ông Bồ Tát ông nói sinh ra để mà ông mê muội, rồi ông chết mê muội. Ông nói đúng. Tại sao vậy? Để trả cái nghiệp người ta. Because why is it true? Because his vow this time around Ước
is to pay off his debts, not to get enlightened. Lần này tới đây để mà trả nợ, chứ không phải là để mà giác ngộ. Thằng có quyền tới. All he has to do go back to, make sure he goes back to Western Bliss Pure Land, back to normal again. The flower opens, he becomes enlightened right away. This is the Buddhist thing, by the way. Okay, you go to the Pure Land, you're born there. If you can make it there, instead of going to the heavens, you're born there. You're born on a lotus flower. The flower opens. You're born, and you become enlightened immediately. This is why the Buddhists like the Pure Land better than the heavens. Well, you learn more about that as you learn more. This is the second time, so give yourself time. And we have a lot of tricks. The Chinese have a lot of tricks. Okay. Hiểu chưa? Nghe cho rõ. Cái pháp Phật pháp nó tuyệt vời lắm. Lần này á, có thể Ngài Bồ Tát tới đây á, để mà chỉ mà trả nợ thôi, để mà chịu khổ thôi, để mà trả cho người ta. Tại vì cha hàng như lúc trước mình hại người ta rồi. Bây giờ tới lúc mà mình tới, bây giờ nó đòi lại mình tới mình trả, cho nó hành mình. Nó hành hạ mình, nó giày xéo mình, nó giết mình chết á, thì cái pháp tịnh độ là cái vị khi mà Ngài chết một cái, vãng sanh một cái, hoa nở một cái, thành giác ngộ là ngay lập tức. Thành đâu cần giác ngộ kiếp này đâu. Hay không? Thành không có gì, không có gì nhất định hết. Muốn giác ngộ cũng được, không giác ngộ được, không sao hết đó. Mấy người Bồ Tát người ta tự do làm việc của họ thôi. Okay? So this time around, he might go like according to text scenario. He says, I know that this lifetime I owe Tex my life. So I go and meet with Tex, have a drink with Tex, and go and and sing a song with Tex, and have a good time with Tex. And then one day Tex get angry and say, I'm going to shoot you because you make me so angry. Okay, so Tex shoots me, I die. Okay, and before I die, I say, Tex, I'm going to recite the Buddha's name for you. And so I help create the affinity with the Buddha's name, with reciting Buddha's name for this guy, and pay off my debts so that he can get reborn one of these days, right? So that's fine. And then the Bodhisattva goes for rebirth, and that's how it works as well sometimes. Is that funny? It's not what you think. Thành cái chuyện nó hay lắm, tại vì hai như cái vị nợ cái mạng người ta, thành kiếp này cái vị sinh ra để tới, rồi lui tới với bác Thân Hương nó, xong rồi làm thân làm thuộc của bác Thân Hương, xong ngày đó giận bác Thân Hương, vậy sợ bác Thân Hương giận quá lấy cái dao chém nó phục. Bác Thân Hương gọi là dữ lắm, nhưng không phải là hiền như cái vị tưởng đó. Thì trước khi mà chết, Bồ Tát nó coi như mình trả nợ, xong mình niệm Phật giúp bác, nói bác Thân Hương lo niệm Phật mà vãng sanh đi, là tới đó để làm chuyện thôi, để làm một chuyện thôi, rồi xong rồi đi. Ok. Bồ Tát đâu có sợ đâu, họ vãng sanh một cái là giác ngộ ngay lập tức, không có gì phải lo hết đó. Thành ra cái người phàm phu mình chấp tướng, mình không biết gì, mình cứ đòi hiểu. Còn cái chuyện Bồ Tát làm, mà chuyện họ làm, không cách nào mình hiểu tại sao họ làm những cái chuyện đó hết đó. So let me remind you, the Bodhisattvas, they do their own things. They're always good, always great, always whatever. Okay, they have their own way of doing things that's beyond our comprehension. So trying to understand them is useless. Thành nó muốn hiểu cái ý của cái chuyện họ làm vô ích. Chuyện họ mình. Okay. Any questions? It's a very good point, text. Excellent. That is the truth. Bodhisattvas, they roam freely throughout the universe. So in one manifestation, when we're doing that, one manifestation they becoming a bodhisattva, becoming an arhat, becoming a god, becoming, all sorts of things. They're very busy. Okay. They have a lot of fun, a lot more fun than you think. Yes? No, not to drag it out, but see, like a lifetime does not seem like such a big thing for Bodhisattva. They're no longer attached to the idea of time. Oh yes, if it's going to be 40 years, it just wouldn't seem like such a big deal. Yeah, that's right. What did you learn? Oh, never mind. Okay.
It's very good, very good. So they no. Cái vị Bồ Tát là hiện tượng họ làm một chuyện, họ làm đủ thứ chuyện. Họ có thể hiện thân ra, họ làm Bồ Tát hiện thân cùng một cái cõi này, hiện thân nó làm một cái người cõi khác, hiện thân làm trời cõi khác, hiện thân làm con bò cõi khác. Họ bận lắm, họ không có gì đâu kẹt như mình đâu. Mình ôm cái thân, mình mê cái thân này thôi, chứ còn họ rất là bận rộn. Ok. Anything else? Ai thắc mắc gì khác? Bác đâu trả lời được chưa? Bác Hòa. Hả? Nhưng mà thầy nói là nếu mà Bồ Tát mà có thể hiện thân với tất cả những để mà độ chúng sinh, thì ngài Chư Quá cũng có thể làm như vậy được. Nói thì để ngài cầu nguyện như vậy để làm cho mọi người có cái lòng tin. Thứ hai nữa là ngài nói là nếu mà mạng sống của ngài đã mất á, thì ngài cũng đâu có ca gì đâu. Cái đó ngài đâu có He's still not convinced because he still feels that his idol is blameless. Bác vẫn chưa hoàn toàn không tin tôi lắm, tại bác vẫn nghĩ là thần tượng của bác là tuyệt đối, là không có gì sai hết á. Lúc đó mà làm như vậy á là nó không đúng với cái pháp cầu xin ngài Quán Thế Bồ Tát, là chưa đúng với cái pháp của cái người mà chứng quả. Ý tôi nói chuyện đó có nghĩa là lúc đó ngài đang tu, ngài chưa tới cái trình độ đó, đang trên con đường để thành Bồ Tát, chứ chưa phải là Bồ Tát lúc đó. Ý tôi nói như vậy, chứ không phải là nói ông sai hay là nói ông không xứng đáng, chỉ nói là lúc đó chưa thành công nữa. Cái người Bồ Tát, khi người Bồ Tát tới cõi mình, thường họ gian nan dễ sợ, họ cực khổ dễ sợ. Tại họ phải qua những cái cực khổ đấy, họ trả lại cái nghiệp họ chướng ngại những người khác tu lúc trước đó. Thành ra bây giờ họ bị cực khổ lại. Thành ra cái lý do họ tới đây là tại vì họ muốn trả những cái nghiệp đó. Thành ra phải qua những cái quá trình tu hành để mà tới cái trình độ đó, để mà trả lại những cái nghiệp mà bị cản trở, đã lúc trước từng cản trở người khác tu rồi đó, giờ mình tu nó cản trở lại. Cái đó là một lý do họ tới. Trong cái quá trình, trong cái con đường đó họ chưa hiểu, nhưng điều họ phải tới, cái mục tiêu họ phải trả những cái đó, ok, để sau cùng vượt qua cái đó để mà được hiểu. So he still doesn't buy it because he says, Mr. Hoa says that he's my idol. You cannot say anything that convinces me that he's confused. I'm trying to point out to him that no, he's not confused per se. He manifests the appearance be confused in the sense that he goes through this process of cultivation on the road to enlightenment. And in the process, he has to encounter obstructions to this enlightenment in the form of these sea spirits, okay, who are bent on stopping him. And in that process, he repays or ties affinities with these beings, okay. So that's part of his work. So my point is that it's part of his master plan in coming here. He has to go through those phases. So he has to go through phases of confusion, has to go through phases of not understanding before he reaches enlightenment. That's all. Don't be attached to marks. Don't try to gauge the Bodhisattva's work by your limited understanding. Nên tôi nhắc cái gì là không cần phải hiểu rõ ràng quá cái sự việc của những ngài Bồ Tát ta làm. Tại vì những ngài Bồ Tát là chuyện người ta làm, mình không hiểu được cái động cơ của họ. Mà những vị Bồ Tát họ là đấng giác ngộ, thành ra họ làm mà chuyện của họ làm, mình không cần biết, không cần phải bận tâm làm gì, mình chỉ lo cho mình thôi. So finally, the Bodhisattvas have their own motive
They have their own mode of operation. You cannot, you don't try to judge their behavior or try to understand their behavior, because what they do is what they do. That's what Bodhisattvas do. Bodhisattvas function in ways that beyond your comprehension. Okay, maybe it takes a long time to understand what they mean. My experience has been, it took me 10 years, 8 years before I understood what my master taught me. So I became very, very humble. Thành như cá nhân tôi cũng vậy. Ngài Tiến Hóa Ngài dạy tôi một bài học thôi đó. Tôi phải học bỏ 8 năm trời. Tôi mới hiểu được cái bài học là cái gì. Gần 10 năm chứ không phải 8 năm nữa. It took me about 10 years before I began to understand what he was trying to teach me. 20 years ago, 16, 17 years ago. So it's for 10 years I blame him. 10 năm đầu tôi giận, tôi thất vọng với thầy tôi nói là thầy gạt con, thầy bỏ con. For the first 10 years of my cultivation, I blame him. I said, you abandoned me. You don't help me. You let me suffer so much. And then later on, I understood that he has always been around. Sau này tôi mới hiểu, sau tôi mới hiểu được là Ngài không bao giờ rời tôi hết. Ngài không bao giờ bỏ rơi tôi hết. Chỉ tôi bỏ rơi Ngài không bao giờ bỏ rơi tôi hết. He never abandoned me. I abandoned him, yes, but he didn't abandon me. See, this is the Bodhisattva's work. You don't understand what they're doing. Thành cái vị Bồ Tát, hành động với vị Bồ Tát là mình không biết được, mình không hiểu được. I consider myself pretty lucky that I finally understood my master after 10 years. Many people don't understand. Tôi nghĩ là tôi may mắn lắm, tôi có phước lắm mới hiểu được là tôi có một vị thầy sau 10 năm trời thử thách đó. Ông dạy một bài học, 10 năm sau tôi mới hiểu là ông đó là thầy của tôi. He taught me. He wanted to teach me. He wanted to be my teacher. So he taught me for 10 years invisibly. I didn't even realize it. 10 năm trời ông dạy tôi một cách âm thầm, ông dạy tôi, giúp đỡ tôi một cách âm thầm mà tôi không biết. Mà tôi cứ trách ông hoài, tôi cứ nói là ông thầy của tôi mà để tôi cực khổ, để tôi mà chết lên chết xuống như vậy thì cứ một tí xíu nữa là phải hoàn tục thôi, chứ còn không còn bao nhiêu nữa. Thì ác quá. Nhưng mà tôi đâu có ngờ là ông là giúp đỡ tôi 10 năm trời liên tiếp. So later on I realized he never left me. He always been helpful all these years. And I was very lucky because some other people who felt that he abandoned them, who felt that he was unfair to them, never recovered from that. Tôi hên lắm mà tại có những người đệ tử khác của Ngài Tiến Hóa đã có cái cả ấn tượng rằng Ngài Tiến Hóa đã bỏ họ. Thành ra họ cay đắng ngập ngùi của cuộc đời của họ. Họ không có ngờ là một cái người thầy trên độ Ngài Tiến Hóa không bao giờ bỏ ai hết. Let me tell you my personal belief. A Bodhisattva at Master Shenhua's level, he would never abandon any of his disciples. Okay? Yes. About preserving a good root. So, by being kind to angry people, the Bodhisattva friends sees in the future when they get angry, someone will remind them that they need to be kind. Someone who gets angry at whom? Be precise here. Like to say, the Bodhisattva gets angry in the future for some time, but they plant the seed of being kind to others or something. That doesn't make sense. Doesn't make sense? Yeah. No, it's true. It's true. It's true in that sense that they someone remind them, but then it's confusing to some people because
you're talking about a case where they're in the process of cultivation where they still are prone to anger, which confuses people when they think of this gentleman back there who feels that Master Hsuan Hua is perfect human being. Okay? Their faces, I'm telling you, because most people don't realize that they have to go through cultivation like the rest of us. So yes, they do get angry. Yes, they do make mistakes, temporarily. Okay? That's not because, by the way, I don't mind sharing you this, not because of stupidity, but because they're pre-programmed to go through that process so that they settle all these past debts or help all these beings in that journey who helped them. Okay? But once you become a bodhisattva, you're no longer angry. So your point is confusing in that sense. Does it make sense? I clarify for you because on the surface, yes, they're confused. They call Guan Yin, help me. Actually, it's pre-programmed. Because at that point in time, it teaches Randy, teaches me, teaches you about the fact you can call Guan Yin for help. Okay? It's so clearly. You put all your faith in the Buddhas and Bodhisattvas. They will come and help you. As in that case of Master Hsuan Hua. Okay? That is the point. But also at the same time, in some cases, they go through that process of settling all these debts and creating all these affinities. That's beyond our comprehension. Right? All right, it's too involved. I don't want to get any deeper into this and then start saying things that will get me into trouble. Okay, vậy thôi. And we stop here because it gets too deep. Deeper than I can handle. Thôi mình ngừng lại đây. Tại vì càng ngày càng đi sâu vào thì càng nói tầm bậy rồi quý vị cười. Thầy nói nhảm không à. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Oh, by the way, next Saturday, we're invited to go to the desert, an hour's drive from here, a little bit over an hour's drive, where it's a big temple, Vietnamese temple. And apparently they have, they're doing the Ulaanbaatar next Saturday afternoon from 5. And apparently this temple here has Guan Yin appearing. Guan Yin's light, something like that. So I can't wait to go and take a look at Guan Yin. Tuần sau 5 giờ sẽ có mời tới cái chùa gần sa mạc gần đây khoảng hơn tiếng đồng hồ lái thì để tổ chức Vu Lan ở đó. Thì họ muốn buổi chiều thôi, tại vì buổi chiều có cái chùa này nổi tiếng lắm, đông lắm, tại vì có ánh sáng hình hiện của ngài Quan Âm hiện ra này nọ. So you see a lot of these manifestations. That's why a lot of it's well known. So I'm hoping I can see Guan Yin.
so that it reaffirms my faith. Tôi hy vọng thấy được Quán Âm để mà phát lòng tin nó thâm sâu hơn một tí nữa. Okay, page 38, the final